Trong tiệc cưới, ông cụ nhà họ Cố công khai tuyên bố trước mặt mọi người rằng tôi sẽ gả cho Cố Mặc Đình. Tất cả mọi người đều chờ xem tôi trở thành trò cười. Ở Giang Thành, ai mà không biết Cố Mặc Đình từ lâu đã có một mối tình đầu được đặt ở đầu quả tim. Diệp Tuyết sống ngay trong tòa nhà nhỏ cạnh nhà cũ của nhà họ Cố. Nếu năm đó cha Diệp Tuyết không gây ra rắc rối lớn cho nhà họ Cố, cô ta đã sớm trở thành bà Cố rồi. Nhưng tôi hoàn toàn không để tâm. Từ khi vị hôn phu của tôi chết trong một vụ cứu hộ sạt lở núi 3 năm trước, đối với tôi lấy ai cũng chẳng khác nhau. Làm bà Cố cũng không tệ, nhà họ Tần cần tôi đứng vững gót chân ở Giang Thành. Họ cười tôi không được chồng yêu thương, tôi cũng cười họ chỉ biết nhìn chằm chằm vào một chiếc giường. Một bà Cố đạt tiêu chuẩn, thứ không cần nhất chính là tình yêu của đàn ông. Đêm tân hôn, tôi và Cố Mặc Đình vừa uống xong rượu giao bôi thì ngoài cửa vang lên giọng nói hốt hoảng của nữ giúp việc. Cậu chủ, cô Diệp đột nhiên đau đầu dữ dội, e là bệnh cũ lại tái phát. Cậu chủ, xin cậu mau qua xem cô Diệp đi. Cậu mà còn không đến, e rằng cô Diệp sẽ không chịu nổi mất. Sắc mặt Cố Mặc Đình lập tức thay đổi, gần như theo bản năng đứng bật dậy. Rất nhanh, anh lại hoàn hồn quay sang nhìn tôi. Tôi mỉm cười, chẳng có hứng thú gì với thủ đoạn của Diệp Tuyết. Qua xem đi, mạng người quan trọng, những chuyện khác đều là chuyện nhỏ. Ánh mắt Cố Mặc Đình nhìn tôi dịu xuống đôi chút. Xin lỗi, tôi qua xem cô ấy rồi sẽ về ngay. Tôi gật đầu không nói thêm gì nữa. Nhìn Cố Mặc Đình rời đi, tôi xoay người dặn người tới tẩy trang cho mình. Quản gia lâu năm của nhà họ Cố dè dặt nhìn tôi. Thiếu phu nhân không chờ cậu chủ sao? Tôi liếc bà ấy một cái. Dì Tần nghĩ nhiều rồi, tối nay anh ấy sẽ không về đâu. Dì Tần hé miệng, cuối cùng vẫn không khuyên thêm. Sáng sớm hôm sau, Cố Mặc Đình mang theo mùi thuốc nồng nặc trở về phòng tân hôn. Hôm nay phải đi dâng trà cho trưởng bối nhà họ Cố, anh sợ tôi làm ầm ĩ trước mặt ông cụ. Tôi bước tới chỉnh lại cổ áo cho anh. Nếu tôi đã gả vào nhà họ Cố, vậy thì vinh cùng vinh, nhục cùng nhục với anh. Chuyện tối qua chỉ là một việc nhỏ, không đáng để làm ầm đến trước mặt ông nội. Anh yên tâm, tôi biết nên nói thế nào. Cố Mặc Đình nhìn tôi chằm chằm mấy giây rồi mới nói, cảm ơn. Sau khi dâng trà xong, Cố Mặc Đình bị người của công ty gọi đi. Tôi một mình trở về nhà họ Cố. Đến tối anh trở về, vừa bước vào chính sảnh đã thấy tôi ngồi ở ghế chủ vị. Dưới đất quỳ 7-8 nữ giúp việc bị trói hai tay. Cố Mặc Đình lập tức nhận ra bảo mẫu của Diệp Tuyết. Đây là đang làm gì? Bảo mẫu của Diệp Tuyết vừa thấy chỗ dựa tới, lập tức giãy giụa, trong miệng phát ra tiếng ú ớ. Tôi giơ tay, vệ sĩ lấy chiếc khăn trong miệng bà ta ra. Cậu chủ cứu mạng, thiếu phu nhân muốn đánh chết tôi, chỉ vì cô nhà tôi được cậu chủ thương, cô ấy liền trút giận lên tôi, muốn đánh vào mặt cô nhà tôi. Sắc mặt Cố Mặc Đình trầm xuống, nhưng không lập tức chất vấn tôi. Anh không phải kẻ ngốc, nếu tôi muốn đối phó Diệp Tuyết thì cứ ra tay trực tiếp là được, cần gì phải vòng qua một bảo mẫu. Tôi nhìn anh, giọng điệu bình tĩnh. Ban ngày bà Chu này dẫn mấy người tới nhà kính đánh bài uống rượu, nói tối qua anh không vào phòng tân hôn mà ở cùng cô Diệp trong tòa nhà nhỏ đến tận sáng. Bà ta kể sống động như thật, ngay cả anh xoa thái dương cho cô Diệp bao lâu cũng nói ra được. Bà Chu cuống lên, tôi không nói bậy. Cậu chủ vốn rất thương cô nhà tôi không để ý đến bà ta, chỉ nhìn Cố Mặc Đình. Anh muốn ở đâu là tự do của anh, nhưng người làm đem chuyện riêng của anh ra làm trò cười, nói nhẹ thì là châm ngòi bất hòa trong nhà, nói nặng thì là theo dõi hành tung của người thừa kế nhà họ Cố. Tôi không làm vậy để trút giận cho bản thân, mà là vì thể diện của nhà họ Cố. Tay Cố Mặc Đình đặt trên lưng ghế, khớp ngón tay gõ hai cái. Bà Chu còn định gào lên, cậu chủ, cô nhà tôi lớn lên cùng cậu từ nhỏ, cậu không thể khiến cô ấy đau lòng. Tôi quay đầu dặn dò, xe chuẩn bị xong chưa? Dì Tần nhỏ giọng đáp, đã chuẩn bị xong rồi, đưa những người này đến nhà cũ ở ngoại ô, không có lời của tôi thì không được quay về. Bà Chu là người của cô Diệp, xử lý thế nào anh quyết định. Cố Mặc Đình nhìn về phía bà Chu. Bà Chu lập tức khóc, cậu chủ, cô nhà tôi tỉnh dậy không thấy tôi sẽ sợ lắm. Cố Mặc Đình lên tiếng, đưa đi cùng. Tiếng khóc của bà Chu mắc nghẹn trong cổ họng, cả người ngã ngửa ra sau. Cố Mặc Đình nhìn tôi, cô hài lòng chưa? Tôi đứng dậy, không nên hỏi tôi mà nên hỏi quy củ nhà họ Cố có hài lòng hay không. Chiều hôm đó, cuối cùng Diệp Tuyết cũng tới dâng trà cho tôi. Cô ta mặc một chiếc váy trắng giản dị, cố ý để lộ một vệt đỏ bên cổ, trên mặt còn mang vẻ yếu ớt sau cơn bệnh, vừa vào cửa đã ho 2 tiếng. Tôi nhìn cô ta, chỉ cảm thấy cô ta vừa thông minh vừa ngu xuẩn. Cô ta không danh không phận, dù Cố Mặc Đình có che chở cô ta đến đâu cũng không thể công khai đưa cô ta ra trước mặt mọi người. Đắc tội với tôi thì có lợi gì cho cô ta? Cô ta quỳ xuống trước mặt tôi, nâng tách trà lên, xin thiếu phu nhân thứ tội, tối qua là do cơ thể tôi không khỏe, làm phiền đêm tân hôn của chị và anh Mặc Đình. 4 chữ anh Mặc Đình được cô ta cố ý nói thật khẽ, vừa đủ để tất cả mọi người trong phòng đều nghe thấy. Sắc mặt dì Tần thay đổi, mấy nữ giúp việc cúi đầu trao đổi ánh mắt, tôi không nhận trà. Diệp Tuyết ngẩng đầu nhìn tôi, trong mắt đã ngấn lệ. Nếu thiếu phu nhân trách tôi sẵn lòng dọn khỏi tòa nhà nhỏ. Chỉ là tôi từ nhỏ đã không có mẹ, ông nội cố thương tôi nên mới cho tôi ở đó. Nếu tôi rời đi, e rằng sẽ làm ông cụ đau lòng. Tôi cầm nắp tách khẽ gạt những lá trà nổi trên mặt. Tôi còn chưa lên tiếng, cô đã thay tôi kết tội chính mình. Miệng lưỡi cô Diệp quả nhiên còn hữu dụng hơn cả trứng đau đầu của cô. Sắc mặt Diệp Tuyết trắng bệch, tôi không có ý đó. Đúng lúc ấy, Cố Mặc Đình bước vào, cơ thể cô ta chao đảo, tách trà rơi xuống đất, nước trà nóng hắt lên mu bàn tay.
Cố Mặc Đình bước mấy bước tới đỡ lấy cô ta. Có chuyện gì? Diệp Tuyết cắn môi không chịu nói. Cô hầu gái bên cạnh lập tức quỳ xuống. Cậu chủ, cô Diệp chỉ muốn dâng trà cho thiếu phu nhân, nhưng thiếu phu nhân mãi không nhận, còn nói bệnh của cô Diệp là giả vờ. Tôi nhìn cô hầu gái kia, tôi từng nói câu đó sao? Cô ta run lên một chút, nhưng vẫn cắn răng đáp. Ý trong lời của thiếu phu nhân chính là như vậy. Cố Mặc Đình ngẩng đầu nhìn tôi. Tần Giao, sức khỏe Diệp Tuyết không tốt, cô không cần phải làm khó cô ấy. Tôi bật cười. Tối qua cô ta đau đầu, anh bỏ đi, hôm nay cô ta bị bỏng tay, anh lại xuất hiện. Cố Mặc Đình, anh đúng là rất hợp làm bác sĩ. Diệp Tuyết khẽ kéo tay áo anh Mặc Đình, đừng trách thiếu phu nhân, là em đến không đúng lúc. Tôi đứng dậy, bước đến trước mặt cô ta. Cô đúng là đến không đúng lúc. Trà kính chủ mẫu nhà họ Cố, không đến lượt một kẻ không danh không phận như cô dâng. Nếu cô thật sự hiểu quy củ, hôm nay cô nên tránh mặt tôi chứ không phải quỳ ở đây diễn một màn kịch. Nước mắt Diệp Tuyết rơi xuống. Tôi chỉ muốn nhận lỗi thì phải có dáng vẻ của người nhận lỗi. Tôi nhìn mu bàn tay cô ta. Dì Tần mang hòm thuốc tới. Bỏng thật thì chữa, giả vờ thì tiết kiệm chút thuốc. Cố Mặc Đình nhíu mày. Tần Giao. Tôi quay người nhìn anh. Nếu cô ta thật sự bị thương, tôi sẽ đích thân bôi thuốc cho cô ta. Nếu cô ta không bị thương, anh phải thay cô ta xin lỗi tôi. Tiếng khóc của Diệp Tuyết khựng lại trong thoáng chốc. Dì Tần mang hòm thuốc tới, kéo tay Diệp Tuyết lên. Nước trà nóng chỉ sượt qua, da còn chưa đỏ hẳn. Trong phòng lập tức im lặng. Cố Mặc Đình liếc Diệp Tuyết một cái. Diệp Tuyết lập tức rụt tay lại. Da tôi xưa nay rất khó hiện vết thương. Tôi đặt thuốc mỡ trở lại. Trùng hợp thật, con người tôi xưa nay cũng rất khó để lộ vẻ ngu ngốc. Dì Tần không nhịn được cúi đầu ho khẽ một tiếng. Sắc mặt Cố Mặc Đình rất khó coi. Diệp Tuyết đứng đó, nước mắt càng rơi dữ dội hơn. Nếu thiếu phu nhân không thích tôi, sau này tôi ít tới là được. Tôi nói không phải ít tới, mà là không có sự cho phép của tôi thì không được bước vào nhà chính. Giọng Cố Mặc Đình trầm xuống. Tần Giao, cô vừa vào cửa đã muốn lập uy đến mức này sao? Đúng, tôi nhìn anh, ngày đầu tân hôn không lập uy, chẳng lẽ đợi cô ta trèo lên đầu tôi rồi mới lập? Diệp Tuyết nhỏ giọng, anh Mặc Đình, em đi đây. Lúc xoay người, chân cô ta mềm nhũn, ngã thẳng vào lòng Cố Mặc Đình. Cố Mặc Đình đỡ lấy cô ta. Tôi nhường đường. Dì Tần ghi lại, cô Diệp sức khỏe yếu, sau này muốn vào nhà chính phải báo trước, tránh đi được mấy bước đã ngã rồi đổ lên đầu tôi. Diệp Tuyết được Cố Mặc Đình bế đi. Trước khi ra cửa, Cố Mặc Đình quay đầu nhìn tôi. Cô khó gần hơn tôi tưởng. Tôi đáp lại anh cũng vô lý hơn tôi tưởng. Ngày thứ ba, nhà họ Cố tổ chức tiệc gia đình. Ông cụ Cố ngồi ở ghế chủ vị, bên cạnh là mẹ của Cố Mặc Đình, Triệu Lam. Diệp Tuyết cũng tới, ngồi bên cạnh Triệu Lam, trông như nửa nữ chủ nhân. Tôi vừa bước vào đã nghe Triệu Lam nói, có vài người xuất thân từ gia đình nhỏ, quy củ phải từ từ dạy, chỉ có Diệp Tuyết lớn lên trong nhà họ Cố, hiểu tính Mặc Đình nhất. Tôi bước tới chào hỏi theo đúng quy củ. Triệu Lam không cho tôi ngồi. Nghe nói hôm qua con vừa vào cửa đã đưa người trong tòa nhà nhỏ ra ngoại ô. Tôi nói vâng. Triệu Lam đặt đũa xuống. Nhà họ Cố không phải cái sân nhỏ của nhà họ Tần, không cho phép con chút giận lên người làm. Bà Chu chăm sóc Diệp Tuyết hơn 10 năm, không có công lao cũng có khổ lao. Tôi nhìn Cố Mặc Đình, anh tránh ánh mắt của tôi. Diệp Tuyết vội nói, bác gái, bác đừng trách thiếu phu nhân. Chị ấy vừa gả vào, trong lòng không thoải mái cũng là chuyện bình thường. Bà Chu đã lớn tuổi, tới ngoại ô ở mấy ngày cũng tốt. Triệu Lam vỗ nhẹ lên tay cô ta, cháu quá hiểu chuyện nên mới bị người ta bắt nạt. Một người chị dâu họ của nhà họ Cố ngồi trên bàn bật cười. Đêm tân hôn chồng bị gọi đi, đổi lại là ai cũng sẽ không vui, nhưng dù có không vui đến đâu cũng không thể chút giận lên người làm chứ. Tôi nâng tách trà lên uống một ngụm. Triệu Lam nhíu mày, trưởng bối hỏi chuyện, thái độ của con là thế này sao? Tôi đặt tách xuống, nếu mẹ muốn hỏi về quy củ, con có thể trả lời. Nếu mẹ muốn chút giận thay cô Diệp, cũng xin nói cho rõ ràng, đừng vòng qua người làm. Một tiếng mẹ của tôi khiến Triệu Lam nghẹn lời. Cố Mặc Đình lên tiếng, Tần Giao, xin lỗi đi. Tôi hỏi, xin lỗi ai? Mẹ tôi và cả Diệp Tuyết. Lý do? Cố Mặc Đình nhìn chằm chằm tôi, hôm qua cô làm Diệp Tuyết mất mặt. Tôi nhìn cả bàn người, cô ta không danh không phận tới dâng trà cho tôi, cố ý làm rơi tách trà, hầu gái còn công khai vu khống tôi. Cô ta mất mặt là vì diễn hỏng, không phải vì tôi khiến cô ta mất mặt. Đũa của Diệp Tuyết chạm vào vành bát, phát ra một tiếng giòn tan. Triệu Lam tức giận nói, con nói ai diễn? Tôi ung dung đáp, ai chột dạ thì là người đó. Người chị dâu họ che miệng cười một tiếng rồi lập tức nhịn lại. Ông cụ Cố từ đầu đến cuối không nói gì, chỉ dùng gậy chống gõ nhẹ xuống đất. Mặc Đình, cháu nói đi. Cố Mặc Đình im lặng một lát, chuyện hôm qua là do người bên cạnh Diệp Tuyết nhiều lời. Sắc mặt Diệp Tuyết trắng bệch, Triệu Lam cũng sững sờ. Cố Mặc Đình lại nói, nhưng Tần Giao xử lý quá nặng. Tôi mỉm cười, hóa ra lỗi ở người khác, còn nặng tay lại ở tôi. Ông cụ Cố nhìn tôi một cái, cháu muốn giải quyết thế nào? Tôi nhìn về phía Diệp Tuyết. Bà Chu có thể quay lại, nhưng bà ta phải nói rõ trước mặt tất cả người nhà họ Cố, những lời ở nhà kính hôm đó là do ai dạy. Diệp Tuyết đột ngột ngẩng đầu, thiếu phu nhân, tại sao chị nhất định phải ép tôi? Tôi nói bởi vì tôi không thích bị người khác đổ chậu phân lên đầu. Triệu Lam tức đến mức đập bàn. Thô tục. Tôi đứng dậy. Tôi thô tục còn hơn vài người làm chuyện bẩn thỉu mà vẫn giả vờ sạch sẽ. Cố Mặc Đình cũng đứng lên. Tần Giao đủ rồi. Tôi nhìn anh, vẫn chưa đủ.
Bữa cơm hôm nay tôi nuốt không trôi. Tôi xoay người đi ra ngoài, phía sau vang lên giọng Triệu Lam. Con bước ra khỏi cánh cửa này thì đừng mong nhà họ Cố thừa nhận con là con dâu. Tôi dừng bước. Nhà họ Cố có thừa nhận con hay không, không phải một câu của mẹ là quyết định được. Trên giấy kết hôn viết tên con và Cố Mặc Đình, không phải con và Diệp Tuyết. Khi bước ra khỏi phòng ăn, tôi nghe tiếng gậy của ông cụ Cố lại gõ xuống đất. Lần này rất mạnh, mưa rơi suốt nửa đêm. Tôi ngồi trong thư phòng xem sổ sách cũ nhà họ Tần gửi tới. Dì Tần bưng trà gừng bước vào. Thiếu phu nhân, tối nay cậu chủ ngủ lại tòa nhà nhỏ. Tôi lật sang một trang. Biết rồi. Dì Tần đứng đó không đi. Ông cụ vừa sai người hỏi, ngày mai cô về nhà mẹ đẻ cần mang theo những gì. Tôi ngẩng đầu, chuẩn bị theo danh sách lễ vật, không được thiếu một món nào. Dì Tần gật đầu rồi lại hạ giọng, bên phu nhân Triệu đã đổi danh sách lễ vật, nói nhà họ Tần không cần dùng những thứ tốt như vậy. Tôi khép sổ sách lại, mang tới cho tôi xem. Chiếc vòng ngọc và 2 hộp nhân sâm lâu năm vốn có trong danh sách đã bị gạch bỏ, đổi thành 2 thùng hoa quả và mấy xấp vải cũ. Tôi đưa tờ giấy lại gần đèn. Ai đổi? Dì Tần khó xử đáp, quản gia Ngô bên cạnh phu nhân Triệu. Tôi đứng dậy, dẫn tôi đến kho. Trước cửa kho, quản gia Ngô đang chỉ huy người chuyển đồ. Thấy tôi tới, bà ta chỉ qua loa cúi người. Muộn thế này, thiếu phu nhân vẫn chưa ngủ sao? Tôi nhìn những chiếc thùng trên đất, ai quyết định lễ vật về nhà mẹ đẻ? Phu nhân quyết định. Phu nhân nào của nhà họ Cố? Sắc mặt quản gia Ngô cứng lại. Đương nhiên là mẹ của cậu chủ. Tôi nói tôi gả vào đây, quyền quản gia nằm trong tay ai? Quản gia Ngô cười cười. Thiếu phu nhân vừa vào cửa còn chưa quen rất nhiều việc. Phu nhân thương cô nên tạm thời giúp cô quản lý. Tôi hỏi quyền quản gia nằm trong tay ai? Quản gia Ngô không trả lời. Dì Tần lên tiếng, sáng nay ông cụ đã giao chìa khóa cho thiếu phu nhân. Tôi chìa tay. Chìa khóa? Quản gia Ngô siết chặt chìa khóa trong tay. Kho này là nơi phu nhân quản lý suốt 20 năm. Thiếu phu nhân chỉ nói một câu đã muốn lấy đi, e là không thỏa đáng. Tôi nhìn bà ta, bà là quản gia nhà họ Cố hay là của hồi môn của nhà họ Triệu? Sắc mặt quản gia Ngô thay đổi. Lời thiếu phu nhân nói khó nghe quá rồi. Vậy tôi nói vài câu dễ nghe. Tôi chỉ vào kho. Bây giờ mở cửa lấy từng món trong danh sách lễ vật ban đầu ra. Nếu bà không mở, sáng mai tôi sẽ mang số lễ vật đã bị đổi về nhà họ Tần, sau đó gọi phóng viên tới chụp xem nhà họ Cố khinh thường con dâu mới thế nào. Thịt trên mặt quản gia Ngô giật một cái, cô đang uy hiếp nhà họ Cố. Không phải uy hiếp mà là nhắc nhở. Nhà họ Cố cần thể diện, tôi cũng cần. Phía sau truyền đến giọng Cố Mặc Đình. Tần Giao, anh cầm ô đen đứng trong mưa, trên áo khoác vẫn còn mùi đàn hương của tòa nhà nhỏ. Quản gia Ngô giống như nhìn thấy cứu tinh. Cậu chủ, thiếu phu nhân muốn xông vào kho. Tôi nhìn Cố Mặc Đình, lễ vật về nhà mẹ đẻ của tôi đã bị mẹ anh đổi. Cố Mặc Đình nhíu mày, chỉ vài món lễ vật, cô nhất định phải làm ầm lên sao? Là vài món lễ vật, cũng là một gương mặt. Ngày mai tôi về nhà họ Tần, mang theo vài xách hoa quả bước vào cửa. Anh muốn nhà họ Tần nhìn tôi thế nào? Muốn người ngoài nhìn nhà họ Cố thế nào? Cố Mặc Đình nói, nhà họ Tần không phải người không biết lý lẽ. Tôi bật cười, bởi vì nhà họ Tần biết lý lẽ nên nhà họ Cố có thể không biết lễ nghĩa sao? Quản gia Ngô nhỏ giọng, vốn dĩ nhà họ Tần cũng không thể sánh với nhà họ Cố. Tôi quay đầu nhìn bà ta, ngậm miệng. Vệ sĩ bước lên, Cố Mặc Đình nắm lấy cổ tay tôi. Đủ rồi. Tôi rút tay về. Chưa đủ, bà ta dám sỉ nhục nhà mẹ đẻ của tôi ngay trước mặt anh, sau lưng sẽ dám nói nhà họ Cố cưới một món hàng rẻ tiền. Cố Mặc Đình, hôm nay anh ngăn tôi là muốn cả Giang Thành đều biết nhà họ Cố cưới vợ mà không cần giữ thể diện cho người ta sao? Anh nhìn tôi chằm chằm một lúc lâu sau mới quay sang quản gia Ngô. Mở kho. Quản gia Ngô không dám tin. Cậu chủ, Cố Mặc Đình lặp lại. Mở. Cửa kho được mở ra. Dì Tần đích thân kiểm đếm đồ theo danh sách lễ vật. Khi tôi đi ngang qua quản gia Ngô, bà ta hạ giọng nói, thiếu phu nhân đừng đắc ý, phu nhân sẽ không bỏ qua cho cô đâu. Tôi dừng lại. Vậy bà nói với bà ấy, đừng để người làm xông lên trước. Bà ấy không sót, tôi còn ngại bẩn tay. Sắc mặt quản gia Ngô xanh mét. Cố Mặc Đình đứng trong mưa, lần đầu tiên không lên tiếng bên người khác. Nhưng tôi biết anh không đứng về phía tôi, anh chỉ sợ nhà họ Cố mất mặt. Ngày tôi về nhà mẹ đẻ, Cố Mặc Đình đến muộn đúng 2 tiếng. Họ hàng đứng trước cửa nhà họ Tần đều đang chờ. Nụ cười trên mặt mợ tôi đã sắp không giữ nổi. Em họ Tần Vi nhìn qua khe cửa 3 lần. Mẹ tôi ngồi trong phòng khách, hai tay ôm tách trà. Giao, hay là cứ khai tiệc trước đi. Tôi nhìn giờ, chờ thêm 10 phút nữa. Tần Vi nói giọng châm chọc, anh rể bận thật đấy. Ngày thứ 3 sau cưới về nhà vợ mà cũng quên được. Chị ở nhà họ Cố chị sống không được tốt lắm phải không? Mợ tôi lập tức chen lời. Tần Vi, con nói chuyện kiểu gì vậy? Chị con gả vào nhà họ Cố, bao nhiêu người có muốn cũng chẳng được. Tay mẹ tôi chạm vào tách trà, nắp tách khẽ kêu một tiếng. Tôi nhìn Tần Vi, em quan tâm chị như vậy, hay là thay chị ra cửa đứng chờ đi? Cố Mặc Đình vừa tới, em sẽ là người đầu tiên ra đón. Tần Vi bĩu môi, em không dám đâu. Lỡ người ta tưởng em cũng muốn gả vào nhà họ Cố thì sao? Ngoài cửa vang lên tiếng xe, cuối cùng Cố Mặc Đình cũng tới. Lúc xuống xe, bên cạnh anh còn có Diệp Tuyết. Cả sân họ hàng lập tức im bặt. Diệp Tuyết ôm một hộp quà, rụt rè đứng sau Cố Mặc Đình nửa bước. Thiếu phu nhân, tôi nghe nói hôm nay là ngày chị về nhà mẹ đẻ nên đặc biệt tới xin lỗi bác Tần. Tối qua nếu không phải tôi không khỏe, anh Mặc Đình đã không ngủ muộn.
hôm nay cũng sẽ không đến trễ. Mắt Tần Vi sáng lên, nụ cười trên mặt mợ tôi cứng đờ. Mẹ tôi đặt tách trà xuống, chậm rãi đứng dậy. Cố Mặc Đình nói, Tần Giao, Diệp Tuyết có ý tốt. Tôi bước đến trước mặt Diệp Tuyết, cô lấy thân phận gì tới đây? Diệp Tuyết cắn môi, tôi chỉ là khách của nhà họ Cố. Khách của nhà họ Cố lại tới tiệc về nhà mẹ đẻ của nhà họ Tần, xin lỗi. Tôi nhìn Cố Mặc Đình, anh đưa cô ta tới là chê nhà họ Tần chưa đủ mất mặt sao? Cố Mặc Đình nhíu mày, cô ấy đã xin lỗi rồi. Tôi nói cô ta không phải xin lỗi, mà đang nói cho tất cả mọi người biết hôm nay anh đến muộn vì ở bên cô ta. Nước mắt Diệp Tuyết lại sắp rơi. Tôi không có. Mẹ tôi lên tiếng. Cậu Cố, hôm nay là ngày con gái tôi về nhà mẹ đẻ. Nếu cậu xem thường nhà họ Tần thì có thể không tới, dẫn một người ngoài tới đây là bắt nạt nhà họ Tần chúng tôi không có ai sao? Sắc mặt Cố Mặc Đình hơi thay đổi. Bác gái hiểu lầm rồi. Tần Vi bỗng cười nói, mẹ, anh rể cũng có ý tốt. Cô Diệp yếu đuối như vậy, chẳng lẽ lại ném cô ấy dọc đường sao? Tôi nhìn cô ta, em biết thông cảm như vậy, ngày mai mời cô Diệp tới nhà em ăn cơm nhé. Tần Vi lập tức ngậm miệng. Diệp Tuyết đưa hộp quà cho mẹ tôi. Bác Tần, đây là chiếc vòng anh Mặc Đình tự tay chọn. Mẹ tôi không nhận. Tôi đưa tay nhận lấy, mở ra nhìn một cái. Bên trong chính là chiếc vòng ngọc hôm qua tôi đích thân kiểm trong kho. Chỉ là chiếc hộp đã đổi thành màu hồng mà Diệp Tuyết thích. Tôi hỏi Cố Mặc Đình, đây là anh chọn? Diệp Tuyết vội giành lời, anh Mặc Đình bận, tôi chọn thay anh ấy. Thiếu phu nhân sẽ không để bụng chứ? Tôi đóng hộp lại. Lễ vật về nhà mẹ đẻ của nhà họ Cố bị cô lấy ra làm ân tình. Diệp Tuyết, rốt cuộc cô là khách hay là bà quản gia? Sắc mặt Diệp Tuyết trắng bệch. Cố Mặc Đình trầm giọng, Tần Giao, đừng làm ầm trước mặt trưởng bối. Tôi đưa hộp quà cho dì Tần. Vứt chiếc hộp này đi, giữ lại đồ mà cô Diệp đã chạm vào không xứng bước vào tủ lễ của nhà họ Tần. Diệp Tuyết ôm ngực, thiếu phu nhân, tại sao chị phải sỉ nhục tôi như vậy? Tôi nhìn cô ta, sỉ nhục cô? Cô mặc váy trắng, đi theo chồng của người khác tới tiệc về nhà mẹ đẻ của cô dâu mới, còn ôm hộp quà nói là do mình chọn. Nếu là tôi đã sớm tìm một cái khe đất chui xuống rồi. Trong đám họ hàng nhà họ Tần có người không nhịn được bật cười. Sắc mặt Cố Mặc Đình trầm xuống đến cực điểm. Xin lỗi. Tôi hỏi, anh lại muốn tôi xin lỗi ai? Diệp Tuyết. Mẹ tôi bước đến bên cạnh tôi. Cậu Cố, con gái tôi không xin lỗi chuyện này. Cố Mặc Đình nhìn mẹ tôi, cô nén lửa giận trong giọng nói, bác gái, đây là chuyện giữa cháu và Tần Giao. Mẹ tôi nói, tôi là mẹ nó chịu ấm ức thì tôi có quyền quản. Nước mắt Diệp Tuyết lăn xuống. Tất cả đều là lỗi của tôi đi là được. Cô ta xoay người chạy khỏi sân. Cố Mặc Đình nhìn tôi một cái rồi đuổi theo. Cả sân họ hàng đều nhìn tôi. Mẹ tôi nắm lấy tay tôi. Giao, về nhà ở mấy ngày đi. Tôi mỉm cười. Không ở, cơm vẫn ăn, lễ vẫn nhận. Hôm nay người mất mặt không phải con. Tần Vi lẩm bẩm. Chị mạnh miệng thì có ích gì? Anh rể chẳng phải vẫn đuổi theo người khác sao? Tôi nhìn cô ta. Em nói thêm một câu nữa, chị sẽ cho mợ biết tháng trước em mượn tiền chị để làm gì. Mặt Tần Vi lập tức trắng bệch. Mợ tôi quay đầu. Con mượn tiền làm gì? Tần Vi không dám nhìn tôi. Bữa cơm này cuối cùng cũng yên tĩnh. Khi tôi về nhà họ Cố, Triệu Lam đang ngồi trong phòng khách chờ tôi. Diệp Tuyết dựa bên cạnh bà ta, mắt sưng như vừa khóc xong. Cố Mặc Đình đứng bên cửa sổ, quay lưng về phía tôi. Triệu Lam ném một xấp ảnh lên bàn trà. Tần Giao, con giỏi thật đấy. Ở tiệc về nhà mẹ đẻ khiến con trai ta mất mặt, còn dung túng người nhà họ Tần bắt nạt Diệp Tuyết. Tôi cầm ảnh lên, trong ảnh là cảnh Diệp Tuyết chạy khỏi sân nhà họ Tần. Cố Mặc Đình đuổi theo đỡ cô ta. Góc chụp được lựa rất khéo, trông như tôi ép người đến mức không sống nổi. Tôi đặt ảnh xuống. Ai chụp? Triệu Lam cười lạnh. Con còn quan tâm ai chụp sao? Bây giờ mấy phu nhân ở Giang Thành đều đã thấy, nói cô dâu mới nhà họ Cố không dung được người khác. Diệp Tuyết nhỏ giọng, bác gái đừng trách thiếu phu nhân, chị ấy chỉ quá để tâm đến anh Mặc Đình. Tôi nhìn cô ta, cô thử gọi thêm một tiếng anh Mặc Đình nữa xem. Diệp Tuyết co người về phía Triệu Lam. Triệu Lam tức giận, con còn dám dọa nó? Tôi nói cô ta dám làm, vì sao tôi không dám nói? Cố Mặc Đình xoay người, Tần Giao, hôm nay cô thật sự quá đáng. Tôi gật đầu, anh đưa cô ta đến tiệc về nhà mẹ đẻ của tôi thì không quá đáng. Tôi bắt cô ta đi thì lại quá đáng. Cố Mặc Đình, cái cân này của anh là Diệp Tuyết tặng sao? Triệu Lam tức đến mức đứng bật dậy, đồ không có giáo dưỡng. Mẹ, Cố Mặc Đình gọi bà ta lại. Triệu Lam chỉ vào tôi, từ hôm nay sổ sách trong nhà không cần nó đụng vào. Giao chìa khóa kho ra đây. Diệp Tuyết tuy không danh phận nhưng hiểu chuyện hơn nó gấp trăm lần. Trước hết cứ để Diệp Tuyết giúp ta quản. Sắc mặt dì Tần thay đổi. Tôi nhìn Cố Mặc Đình, anh cũng nghĩ như vậy. Cố Mặc Đình im lặng mấy giây. Cô vừa vào cửa quả thật không thích hợp quản quá nhiều. Diệp Tuyết nhỏ giọng nói, thiếu phu nhân đừng hiểu lầm, tôi chỉ giúp bác gái san sẻ. Đợi tâm trạng chị tốt hơn, tôi sẽ trả lại cho chị. Tôi đặt chìa khóa lên bàn trà. Triệu Lam hừ một tiếng, coi như con biết điều. Tôi nói, dì Tần mang 3 thùng trang sức, 2 thùng dược liệu và 4 bức tranh vừa nhập kho chiều nay ra đây. Triệu Lam nhíu mày, con muốn làm gì? Tôi nói đó là của hồi môn của nhà họ Tần. Chìa khóa nhà họ Cố tôi có thể giao, còn đồ của tôi thì không phiền cô Diệp quản. Sắc mặt Diệp Tuyết thay đổi. Thiếu phu nhân, tôi không có ý đó. Tốt nhất là không. Tôi nhìn cô ta, nếu không tôi sẽ cho cô biết cầm đồ của người khác sẽ bỏng tay thế nào.
Cố Mặc Đình hỏi, cô nhất định phải làm ầm ĩ đến mức khó coi như vậy sao? Tôi hỏi ngược lại, người giành chìa khóa mới là người khó coi, không phải sao? Triệu Lam lạnh giọng, của hồi môn đặt trong nhà họ Cố chính là thể diện của nhà họ Cố. Con chuyển tới chuyển lui là muốn đề phòng ai? Tôi nói, đề phòng chuột trộm. Phòng khách lập tức im phăng phắc, nước mắt Diệp Tuyết rơi xuống. Thiếu phu nhân, chị đang mắng tôi sao? Ai muốn trộm thì tôi mắng người đó. Cố Mặc Đình bước tới trước mặt tôi. Tần Giao, xin lỗi mẹ tôi. Tôi ngẩng đầu nhìn anh. Không xin. Anh hạ giọng, đừng ép tôi. Tôi mỉm cười. Anh có thể làm gì? Đuổi tôi ra ngoài hay nâng Diệp Tuyết lên làm chính thất? Cố Mặc Đình, ông nội anh vẫn còn sống. Câu nói này giống như một nhát dao đâm đúng chỗ anh kiêng kỵ nhất. Sắc mặt Cố Mặc Đình hoàn toàn trầm xuống. Triệu Lam hét the thé, phản rồi, đúng là phản rồi. Cố Mặc Đình chộp lấy chùm chìa khóa trên bàn trà, ném cho Diệp Tuyết. Chuyện trong nhà trước hết cứ để Diệp Tuyết quản. Diệp Tuyết ôm chùm chìa khóa, trong nước mắt là vẻ đắc ý không giấu nổi. Tôi nhìn chùm chìa khóa đó, không đưa tay. Di Tân dẫn người chuyển những thùng của hồi môn của tôi vào sân phía tây. Khi đi ngang qua Diệp Tuyết, góc thùng bỗng va mạnh làm bật ra một khe hở, bên trong lăn ra một tấm thẻ đồng cũ. Diệp Tuyết cúi đầu nhìn, sắc mặt lập tức thay đổi. Cô ta rất nhanh rời mắt đi. Tôi cúi xuống nhặt tấm thẻ đồng, đặt trở lại thùng. Cố Mặc Đình nhìn thấy phản ứng của cô ta, hỏi, Diệp Tuyết, em biết nó sao? Diệp Tuyết vội lắc đầu, không biết, chỉ cảm thấy nó cũ. Tôi đóng thùng lại. Đồ cũ cũng có công dụng của đồ cũ. Tay Diệp Tuyết siết chặt chùm chìa khóa. Đêm đó, cô ta không khóc thêm lần nào. Nửa tháng sau, nhà họ Cố tổ chức tiệc đấu giá từ thiện. Triệu Lam gọi tôi vào phòng thay đồ, chỉ vào một bộ lễ phục cũ xám xịt. Tối nay con mặc bộ này. Nhà họ Cố trước giờ luôn kín đáo, đừng ăn mặc lộng lẫy để người ta chê cười. Bên cạnh treo chiếc váy dài màu vàng nhạt của Diệp Tuyết, vạt váy đính những hạt châu nhỏ dưới ánh đèn vô cùng sáng. Diệp Tuyết dịu giọng nói, bác gái, dù sao thiếu phu nhân cũng mới cưới, mặc quá giản dị, người khác sẽ hiểu lầm. Hay là cháu đưa khăn choàng của cháu cho thiếu phu nhân đi. Triệu Lam cười đầy từ ái, cháu cứ giữ lại, nó mặc gì cũng như nhau, chỉ cần đừng gây chuyện cho nhà họ Cố là được. Tôi sờ tay áo của bộ lễ phục cũ, ai chuẩn bị bộ đồ này? Triệu Lam mất kiên nhẫn. Quản gia Ngô. Tôi nói, gọi bà ta tới. Quản gia Ngô rất nhanh đã tới, nhìn thấy tôi, trong mắt hơi có vẻ đắc ý. Thiếu phu nhân không hài lòng sao? Tôi cầm bộ lễ phục lên, tay áo trái của bộ đồ này có vết dầu, phần eo sau đã sửa đường may, vai cũng không vừa. Bà muốn tôi mặc thứ này tới tiệc tối là muốn người ta nói nhà họ Cố bạc đãi con dâu mới hay muốn tôi mất mặt trước đám đông? Quản gia Ngô nói, mắt thiếu phu nhân thật tinh, nhưng phu nhân đã dặn phải kín đáo, tôi cũng chỉ có thể tìm đồ kín đáo. Diệp Tuyết vội đứng ra hòa giải, hay là tôi nhường váy của mình cho thiếu phu nhân, tôi mặc bộ cũ. Triệu Lam lập tức nhíu mày, sức khỏe cháu yếu, đừng làm khổ mình. Tôi bật cười, cô Diệp thật biết nhường, biết tôi sẽ không mặc đồ của cô nên mới mở miệng tỏ ra hào phóng. Mặt Diệp Tuyết đỏ lên, tại sao thiếu phu nhân luôn nghĩ tôi xấu xa như vậy? Tôi nhìn cô ta, bởi vì những việc cô làm chẳng ra sao. Triệu Lam tức giận nói, đủ rồi, không mặc thì đừng đi. Tôi nói, vậy tôi không đi. Triệu Lam sững người. Đúng lúc ấy, Cố Mặc Đình bước vào cửa. Cô lại đang làm ầm chuyện gì? Triệu Lam lên tiếng trước, nó chê quần áo không tốt, không chịu tham gia tiệc tối. Cố Mặc Đình nhìn bộ lễ phục một cái, cũng nhíu mày, đổi bộ khác. Triệu Lam bất mãn, Mặc Đình, Cố Mặc Đình nói, tối nay có rất nhiều người ngoài. Tôi nhìn anh, chỉ khi có người ngoài anh mới nhớ tôi là bà Cố. Cố Mặc Đình không đáp. Diệp Tuyết nhỏ giọng, anh Mặc Đình, em không đi nữa. Thiếu phu nhân nhìn thấy em sẽ không vui, em không muốn làm anh khó xử. Triệu Lam lập tức nói, cháu nhất định phải đi. Tối nay phu nhân Hà đích danh muốn gặp cháu, nói bức tranh lần trước cháu quyên góp rất có mắt nhìn. Tôi hỏi, bức tranh nào? Nụ cười của Diệp Tuyết nhạt đi đôi chút, là bức sơn tuyết đồ trong tòa nhà nhỏ. Anh Mặc Đình nói, để đó cũng chỉ là để đó, không bằng mang đi làm việc thiện. Tôi nhìn Cố Mặc Đình, bức tranh đó là của hồi môn của tôi. Cố Mặc Đình sững lại, Diệp Tuyết vội giành lời, sao có thể? Bức tranh đó vẫn luôn treo trong tòa nhà nhỏ. Tôi nói bởi vì trước khi kết hôn tôi sai người mang tới sửa khung, tạm thời để trong tòa nhà nhỏ. Mặt sau bức tranh có dấu sưu tầm của nhà họ Tần. Triệu Lam cười lạnh, chỉ là một bức tranh, Diệp Tuyết làm việc thiện mà con cũng tính toán. Tôi nhìn chằm chằm Cố Mặc Đình, cô ta đem đồ của tôi quyên góp rồi còn trở thành người có mắt nhìn. Anh biết chuyện này sao? Cố Mặc Đình im lặng. Tôi hiểu rồi, anh biết. Diệp Tuyết nói, thiếu phu nhân, tôi thật sự không biết. Nếu chị để bụng, tôi sẽ bồi thường tiền cho chị. Tôi bật cười, cô không bồi thường nổi. Triệu Lam giống như nghe thấy chuyện cười, chỉ một bức tranh rách mà nó không bồi thường nổi. Tôi không giải thích, tối nay tôi sẽ đi, bức tranh đó cũng sẽ đi. Ánh mắt Diệp Tuyết rối loạn trong thoáng chốc, bức tranh đã được đưa tới buổi đấu giá rồi. Vừa hay, tôi nói, trước mặt tất cả mọi người, hỏi cho rõ nó là của ai. Tiệc tối tổ chức tại hội quán Giang Thành. Tôi thay một chiếc váy dài màu đen do mẹ sai người mang tới, đơn giản đến mức không có lấy một hạt châu thừa. Diệp Tuyết khoác tay Triệu Lam bước vào, không ít phu nhân vây quanh khen ngợi cô ta. Diệp Tuyết càng ngày càng có dáng vẻ thiếu phu nhân nhà họ Cố rồi. Triệu Lam nghe vậy, gương mặt tràn đầy ý cười. Có người nhìn thấy tôi, giọng lập tức hạ thấp, vị này chính là thiếu phu nhân mới phải không?
nghe nói tính khí rất lớn. Diệp Tuyết vội nói, thiếu phu nhân chỉ là tính tình thẳng thắn. Tôi bước tới, cô Diệp còn thay tôi xác nhận cả tính cách, thật vất vả cho cô rồi. Vị phu nhân kia lập tức không cười nổi. Trước khi buổi đấu giá bắt đầu, người dẫn chương trình giới thiệu bức Sơn Tuyết Đồ. Bức tranh này do cô Diệp Tuyết quyên tặng, nghe nói là do cậu Cố đích thân giúp lấy xuống, ý nghĩa vô cùng đặc biệt. Tiếng vỗ tay vang lên, Diệp Tuyết đứng dậy, dịu dàng gật đầu với mọi người xung quanh. Trong mắt Triệu Lam tràn đầy hài lòng. Tôi giơ bảng, người dẫn chương trình sững lại, thiếu phu nhân nhà họ Cố ra giá. Diệp Tuyết quay đầu nhìn tôi, giọng không lớn không nhỏ. Nếu thiếu phu nhân thích, tôi có thể tặng cho chị, không cần phải tốn tiền ở đây. Tôi nói, tôi mua lại đồ của chính mình là để xem nó bị trộm đi thế nào, rồi lại trở về tay tôi ra sao. Cả hội trường im lặng mấy giây, Triệu Lam hạ giọng, Tần Giao, con đừng phát điên. Cố Mặc Đình cũng nhìn về phía tôi. Ngồi xuống. Tôi không ngồi. Người dẫn chương trình, phiền anh lấy bức tranh xuống, lật mặt sau lên. Người dẫn chương trình nhìn về phía ban tổ chức. Người tổ chức họ Hà là bạn của Triệu Lam. Bà ta nhíu mày nói, thiếu phu nhân Cố, buổi đấu giá có quy củ, không phải cô muốn lật là lật. Tôi nói mặt sau bức tranh có dấu sưu tầm của nhà họ Tần, nếu không có, tôi sẽ xin lỗi cô Diệp ngay tại đây. Nếu có, cô Diệp phải giải thích trước mặt mọi người vì sao lại đem của hồi môn của tôi đi quyên góp. Sắc mặt Diệp Tuyết trắng bệch, thiếu phu nhân, tôi thật sự không biết đó là đồ của chị. Tôi hỏi, cô không biết. Vậy tại sao không dám lật? Sắc mặt phu nhân Hà rất khó coi, Diệp Tuyết chỉ là đứa trẻ tôi nhìn lớn lên, nó sẽ không trộm đồ. Tôi nhìn bà ta, vậy thì lật. Một người đàn ông trung niên đeo kính bước tới. Tôi là chuyên gia giám định tranh tối nay, có thể giúp kiểm tra. Phu nhân Hà do dự. Diệp Tuyết bỗng ôm trán. Anh Mặc Đình, đầu em đau quá. Cố Mặc Đình đứng lên đỡ cô ta. Nhìn cảnh này, tôi suýt bật cười thành tiếng. Lại là chiêu này. Tôi nói với chuyên gia giám định, lật đi. Người đàn ông tháo bức tranh xuống, đeo găng tay, chậm rãi lật mặt sau lên. Ở góc dưới bên phải mặt sau, dấu son chữ kiểu hiện lên rõ ràng. Lớp phấn trên mặt phu nhân Hà cũng không che nổi vẻ lúng túng. Triệu Lam siết chặt túi xách không nói gì. Diệp Tuyết dựa trong lòng Cố Mặc Đình, giọng run rẩy. Tôi thật sự không biết, anh Mặc Đình, là quản gia Ngô nói đó là bức tranh bỏ không trong kho. Tôi nói, quản gia Ngô đem của hồi môn của tôi tặng cho cô mang đi quyên góp để đổi lấy danh tiếng. Cô không biết, Cố Mặc Đình cũng không biết sao. Cố Mặc Đình ngẩng mắt nhìn tôi. Tôi chỉ biết cô ấy muốn quyên một bức tranh, vậy nên anh đích thân giúp cô ta lấy nó xuống từ tòa nhà nhỏ. Anh không nói gì, tôi đi tới trước sân khấu. Bức tranh này không bán nữa. Phu nhân Hà, nếu bà vẫn muốn bán đấu giá, xin hãy đưa cho tôi giấy đồng ý của chủ sở hữu trước. Phu nhân Hà gượng cười, hiểu lầm, tất cả đều là hiểu lầm. Tôi nhận lại bức tranh. Diệp Tuyết khóc nói, thiếu phu nhân, chị đã chứng minh bức tranh là của mình rồi, tại sao còn phải khiến tôi mất mặt trước đám đông? Tôi quay đầu lại, lúc cô lấy đồ của tôi đổi lấy tiếng vỗ tay, cô có từng nghĩ tôi có mất mặt hay không? Trong hội trường có người hạ giọng nói, chuyện này làm không đàng hoàng. Cũng có người nói, cô dâu mới nhà họ Cố cứng thật. Cố Mặc Đình đỡ Diệp Tuyết đi ngang qua tôi. Anh dừng lại một chút, về nhà rồi nói. Tôi ôm bức tranh. Không cần, hôm nay đã nói đủ rõ rồi. Anh nhìn tôi rất lâu. Tần Giao, cô nhất định phải đứng đối diện với tôi sao? Tôi nói, không phải tôi đi sang phía đối diện, mà là anh chưa từng đứng về phía tôi. Sau tiệc tối, Triệu Lam nổi trận lôi đình ở nhà họ Cố. Bà ta ném vỡ 2 tách trà, chỉ vào tôi mắng, con đã làm mất sạch thể diện nhà họ Cố. Tôi giao bức Sơn Tuyết Đồ cho dì Tần. Người làm mất mặt là kẻ trộm tranh. Quản gia Ngô quỳ dưới đất, khóc nước mắt nước mũi giàn giụa. Phu nhân, cậu chủ, tôi thật sự không biết đó là của hồi môn của thiếu phu nhân. Là cô Diệp nói, bức tranh đã treo trong tòa nhà nhỏ nhiều năm, tôi mới tưởng nó là của cô ấy. Diệp Tuyết đứng sau lưng Cố Mặc Đình, vội nói, quản gia Ngô, sao bà có thể nói vậy? Rõ ràng là bà bảo tôi bức tranh không ai cần. Quản gia Ngô ngẩng đầu, cô Diệp, tôi hầu hạ phu nhân nhiều năm như vậy, không dám nói dối kiểu này. Hôm đó cô nói của hồi môn của thiếu phu nhân rất nhiều, thiếu một bức tranh cũng sẽ không phát hiện. Diệp Tuyết bật khóc, anh Mặc Đình, em không có. Bà ta sợ bị phạt nên mới đẩy lỗi lên người em. Cố Mặc Đình nhìn quản gia Ngô, bà có chứng cứ không? Quản gia Ngô sững người, tôi không có. Diệp Tuyết càng khóc tủi thân hơn. Tôi biết ngay thiếu phu nhân sẽ không bỏ qua cho tôi, bây giờ ngay cả người làm cũng biết hắt nước bẩn lên người tôi. Triệu Lam lập tức đau lòng. Diệp Tuyết đừng khóc. Tôi nhìn quản gia Ngô, những lời vừa rồi, bà còn dám nói lại một lần nữa không? Quản gia Ngô nhìn Triệu Lam, lại nhìn Cố Mặc Đình, bả vai sụp xuống, không dám nữa, là tôi nhớ nhầm. Diệp Tuyết thở phào nhẹ nhõm. Cố Mặc Đình nhìn tôi, Tần Giao, dừng ở đây đi. Tôi nói, họ hợp sức lấy của hồi môn của tôi rồi dừng ở đây. Bức tranh đã trả lại cho cô, còn danh tiếng của tôi. Triệu Lam lạnh giọng, con muốn thế nào? Chẳng lẽ muốn Diệp Tuyết quỳ xuống trước mặt con? Tôi nói, cô ta có quỳ hay không không quan trọng. Tôi chỉ cần nhà họ Cố ra một tuyên bố, nói Sơn Tuyết Đồ là của hồi môn nhà họ Tần, cô Diệp đã lấy nhầm. Diệp Tuyết lập tức ngẩng đầu, không được. Tôi hỏi, tại sao không được? Cô ta cắn môi, như vậy người khác sẽ hiểu lầm tôi tham đồ của thiếu phu nhân. Tôi bật cười, hóa ra cô cũng biết người khác sẽ hiểu lầm. Cố Mặc Đình lên tiếng, tôi sẽ sai người soạn tuyên bố, nhưng lời lẽ đừng quá nặng. Triệu Lam kinh ngạc nhìn anh. Mặc Đình,
Cố Mặc Đình xoa mi tâm, tối nay chuyện đã ầm ĩ, không giải thích sẽ càng khó coi. Nước mắt Diệp Tuyết ngừng lại, cô ta nhìn chằm chằm anh. Anh Mặc Đình, anh cũng không tin em sao? Anh im lặng. Sự im lặng này còn làm người ta tổn thương hơn bất cứ lời mắng nào. Diệp Tuyết bỗng ôm đầu, cả người ngã ra sau. Triệu Lam gọi người mời bác sĩ. Cố Mặc Đình theo bản năng bước tới đỡ. Tôi không ngăn cản. Dì Tần đứng bên cạnh tôi, khẽ nói, vừa rồi quản gia Ngô suýt nói thật. Tôi nói, bà ta sẽ nói. Dì Tần nhìn tôi mở túi xách, lấy ra một tấm thẻ đồng cũ, bởi vì bà ta nhìn thấy thứ này nên sợ. Dì Tần hạ giọng, đây là gì? Tôi cất tấm thẻ đồng lại, một thứ có thể khiến rất nhiều người mất ngủ. Chẳng bao lâu sau, phía tòa nhà nhỏ truyền tới tiếng bước chân của người làm. Bác sĩ đến rồi lại đi. Không kiểm tra ra vấn đề gì với chứng đau đầu của Diệp Tuyết, Cố Mặc Đình cả đêm không về phòng ngủ chính. Sáng hôm sau, tuyên bố vẫn chưa được đăng. Thế nhưng Diệp Tuyết đã đăng trước một lá thư xin lỗi viết tay, nói mình vô tình lấy nhầm sơn tuyết đồ, chỉ trách thiếu phu nhân có thành kiến quá sâu với cô ta, khiến một chuyện nhỏ trở thành sóng gió. Lá thư vừa lan ra, giới phu nhân ở Giang Thành lại náo nhiệt. Tôi ngồi trước bàn ăn, nhìn những dòng chữ trên điện thoại. Dì Tần tức đến tái mặt, cô ta đang đổi trắng thay đen. Tôi đặt điện thoại xuống. Cố Mặc Đình biết không? Ngoài cửa truyền đến giọng anh. Biết. Tôi ngẩng đầu. Trông anh như cả đêm không ngủ ngon. Sức khỏe cô ấy không tốt, không chịu nổi người ngoài mắng. Tôi bảo cô ấy đăng thư xin lỗi trước để dập chuyện xuống. Tôi hỏi, vậy nên tôi chịu nổi sao? Cố Mặc Đình nói, Tần Giao, cô mạnh mẽ hơn cô ấy. Tôi nhìn anh, bỗng cảm thấy câu này buồn cười vô cùng. Hóa ra tôi bị bắt nạt là vì không đủ giỏi ngã xuống. Anh không phản bác, tôi nâng bát cháo lên uống một ngụm. Được, tôi nhớ rồi. Mấy ngày sau, trong một bữa tiệc hợp tác quan trọng của tập đoàn Cố Thị, Diệp Tuyết lại nổi bật. Cô ta đứng bên cạnh Cố Mặc Đình, cầm một bản phương án đã chỉnh sửa, cười nói với mấy đối tác, tối qua anh Mặc Đình bận đến rất muộn, tôi chỉ giúp anh ấy sửa câu chữ cho trôi chảy hơn. Các đối tác liên tục khen ngợi, cô Diệp đúng là người vợ hiền giúp chồng. Tổng giám đốc Cố thật có phúc. Cố Mặc Đình không đính chính. Tôi ngồi bên cạnh nhìn bìa của bản phương án đó. Đó là thứ tôi đã thức cả đêm hôm trước để sắp xếp. Khi Cố Mặc Đình mang về nhà, anh nói công ty đột xuất cần dùng, bảo tôi giúp xem lại cách dùng từ. Tôi đã xem, cũng đã sửa. Bây giờ công lao lại thành của Diệp Tuyết. Diệp Tuyết bưng ly rượu bước tới. Thiếu phu nhân sẽ không để bụng chứ? Anh Mặc Đình nói chị không hiểu những thứ này, tôi sợ làm lỡ việc nên mới giúp xem qua. Tôi nhìn cô ta, cô sửa trang nào? Nụ cười của cô ta khựng lại, rất nhiều chi tiết. Nói một chỗ, cô ta siết chặt ly rượu. Thiếu phu nhân, hôm nay là dịp bàn chuyện chính, đừng làm khó tôi. Tôi cầm bản phương án trên bàn lên. Nếu cô đã giúp Cố Mặc Đình sửa, khi đối tác hỏi, ít nhất cô cũng phải trả lời được. Cố Mặc Đình bước tới, hạ giọng, Tần Giao, đừng gây chuyện. Một trong những đối tác là tổng giám đốc Tôn nghe thấy, cười nói, bà Cố cũng hiểu phương án sao? Diệp Tuyết vội nói, thiếu phu nhân không tiếp xúc nhiều với những việc này. Tôi lật đến trang thứ 3, tổng giám đốc Tôn, vừa rồi ông hỏi về mốc thanh toán, bản gốc viết quá cứng. Tối qua tôi sửa thành nghiệm thu 2 lần để tránh vật liệu giai đoạn đầu không đạt yêu cầu. Cô Diệp đã nói mình sửa, vậy mời cô ấy giải thích lý do. Nụ cười của tổng giám đốc Tôn biến mất. Cô Diệp, mặt Diệp Tuyết trắng bệch. Tôi sửa câu chữ, tôi lại lật sang một trang. Trang thứ 7 ở phần trách nhiệm vi phạm hợp đồng, tôi thêm một câu, nếu Cố Thị giao hàng chậm, không được lấy lý do bất khả kháng để thoái thác. Cô Diệp, cô thấy câu này nên giữ lại không? Diệp Tuyết nhìn về phía Cố Mặc Đình. Anh Mặc Đình, sắc mặt Cố Mặc Đình đã rất khó coi. Tổng giám đốc Tôn cầm bản phương án, chăm chú xem 2 lượt. Câu này giữ lại rất tốt. Bà Cố, trước đây bà từng làm pháp chế sao? Tôi nói, từng giúp gia đình xem hợp đồng. Diệp Tuyết nhỏ giọng nói, thiếu phu nhân, tại sao chị phải giành công lao của tôi trước mặt mọi người? Tôi bật cười, giành sao? Cô Diệp, danh đồ trộm được trong tay quá lâu, có phải cô tưởng nó thật sự là của mình rồi không? Nước mắt cô ta lại trào ra. Mấy đối tác nhìn nhau, Cố Mặc Đình trầm giọng, đủ rồi. Tôi khép bản phương án lại, câu này anh nên nói với cô ta. Diệp Tuyết bỗng đổ ly rượu lên váy mình, rượu vang đỏ thấm đẫm vạt váy màu nhạt. Cô ta kêu lên một tiếng, mọi người đều nhìn sang. Cô ta ngại ngào, thiếu phu nhân, chị không thích tôi thì có thể nói thẳng, tại sao phải hắt rượu vào tôi? Tôi nhìn chiếc ly rỗng trong tay cô ta, chiêu này còn cũ hơn cả tách trà. Trợ lý của tổng giám đốc Tôn bỗng lên tiếng, cô Diệp, vừa rồi chiếc ly vẫn ở trong tay cô. Diệp Tuyết cứng đờ, người trợ lý đẩy gọng kính. Tôi vẫn đứng bên này nhìn rất rõ. Tổng giám đốc Tôn nhíu mày. Tổng giám đốc Cố, chuyện hôm nay để hôm khác chúng ta bàn tiếp. Sắc mặt Cố Mặc Đình thay đổi. Tổng giám đốc Tôn xua tay, chuyện nhà còn chưa rõ ràng, hợp tác cũng dễ dối. Ông ấy dẫn người rời đi. Lúc này Diệp Tuyết mới hoảng hốt. Anh Mặc Đình, em không cố ý, em chỉ quá sợ thiếu phu nhân. Cố Mặc Đình không đỡ cô ta. Anh nhìn tôi, giọng khàn đi, bản phương án thật sự là cô sửa. Tôi nói, lúc anh đưa cho tôi, anh không biết sao. Sắc máu trên mặt anh nhạt đi đôi chút. Tôi đứng dậy đi ra ngoài. Diệp Tuyết khóc sau lưng tôi. Thiếu phu nhân, bây giờ chị hài lòng chưa? Hợp tác mất rồi, chị vui chưa? Tôi dừng lại. Hợp tác mất là vì cô ngu. Đừng cái chậu phân nào cũng đổ lên đầu tôi. Lần này ngay cả Triệu Lam cũng không lập tức lên tiếng bênh cô ta. Vết nứt xuất hiện rất nhỏ,
nhưng như vậy đã đủ. Tin tổng giám đốc Tôn tạm hoãn hợp tác truyền về nhà họ Cố. Triệu Lam đẩy hết trách nhiệm lên người tôi. Nếu không phải con làm Diệp Tuyết mất mặt trong tiệc, tổng giám đốc Tôn sẽ bỏ đi sao? Tôi ngồi trong phòng khách, bên tay là bản phương án đó. Nếu không phải cô ta mạo nhận công lao, tự đổ rượu rồi vu khống, tổng giám đốc Tôn sẽ bỏ đi sao? Diệp Tuyết khóc suốt một đêm, giọng đã khàn đặc. Bác gái, bác đừng nói nữa, là cháu không tốt, cháu không nên giúp anh Mặc Đình. Thiếu phu nhân vốn đã ghét cháu làm gì cũng đều sai. Triệu Lam đau lòng vô cùng. Cố Mặc Đình đứng ở đầu cầu thang không nói gì. Ông cụ Cố được người đẩy xe lăn đi ra. Ông đã lớn tuổi, ngày thường không quản nhiều việc, hôm nay sắc mặt rất trầm. Ai làm bản phương án? Triệu Lam nói, đồ của công ty Mặc Đình đương nhiên là Mặc Đình làm. Ông cụ nhìn Cố Mặc Đình, cháu nói đi. Cố Mặc Đình im lặng một lát. Bản gốc do công ty làm, Tần Giao sửa những phần quan trọng. Tiếng khóc của Diệp Tuyết dừng lại. Triệu Lam không dám tin. Mặc Đình, sao con lại nói đỡ cho nó? Cố Mặc Đình nói, đó là sự thật. Ông cụ nhìn tôi, tại sao cháu hiểu những việc này? Tôi cúi đầu rót trà cho mình. Nhà họ Tần làm ăn, gia đình nhỏ, chuyện gì cũng phải tự mình xem. Ông cụ Cố nhìn tôi rất lâu. Bên tổng giám đốc Tôn, cháu đi nói chuyện. Triệu Lam lập tức phản đối. Bố, nó chỉ là một người phụ nữ vừa vào cửa, sao có thể đại diện nhà họ Cố ra ngoài đàm phán? Ông cụ nói, chuyện do nó gây ra, nó tự thu xếp. Lời này không dễ nghe, nhưng lại cho tôi danh phận chính đáng. Diệp Tuyết sốt ruột, ông nội Cố, thiếu phu nhân có thành kiến quá sâu với cháu. Tổng giám đốc Tôn lại tận mắt thấy chị ấy nổi giận trong tiệc, e rằng càng khó đàm phán thành công. Tôi nói, cô lo lắng như vậy, hay là cô đi? Cô ta cắn môi, tôi sợ mình ngốc không giúp được gì. Tôi gật đầu, cô tự hiểu bản thân khá chính xác. Triệu Lam đập bàn, Tần Giao, nhưng ông cụ ho một tiếng, không để Triệu Lam nói tiếp. Cố Mặc Đình nhìn tôi, ngày mai tôi đi cùng cô. Không cần, tôi nói, anh mà đi. Tổng giám đốc Tôn chỉ nhớ tới ly rượu vàng đó. Mặt Diệp Tuyết lại trắng bệch. Ngày hôm sau tôi một mình tới tập đoàn Tôn Thị. Lễ tân nghe tên tôi, biểu cảm hơi kỳ lạ. Bà Cố, tổng giám đốc Tôn nói chỉ cho bà 10 phút. Tôi gật đầu. Trong phòng họp, tổng giám đốc Tôn ngồi nguyên tại chỗ, không đứng dậy. Bà Cố, tôi đánh giá cao mấy chỗ sửa hôm qua của bà, nhưng hợp tác không dựa vào vài câu nói. Tôi đẩy tài liệu qua. Hôm nay tôi không tới cầu xin thay nhà họ Cố, mà để nói với ông rằng nguồn vật liệu lần này của Cố Thị có nguy cơ. Nếu tiến hành theo kế hoạch ban đầu, ông sẽ chịu thiệt. Ánh mắt tổng giám đốc Tôn thay đổi. Bà có biết mình đang nói gì không? Biết. Bà đang phá đài của chính chồng mình. Tôi nói, tôi đang cứu sân khấu của cả hai nhà. Vấn đề vật liệu không sửa, sớm muộn cũng xảy ra chuyện. Bây giờ ông dừng lại được là may mắn. Tổng giám đốc Tôn nhìn chằm chằm tôi, chứng cứ. Tôi lấy ra một bản sao phiếu kiểm nghiệm. Thứ này tôi chỉ cho ông xem, không mang đi, ông có thể tự kiểm tra. Ông ấy xem nửa phút, sắc mặt trầm xuống. Ai đưa thứ này cho bà? Tôi nói, kho nhà họ Cố. Tổng giám đốc Tôn nhấn điện thoại nội bộ, gọi phòng thu mua vào đây. Nửa tiếng sau, tổng giám đốc Tôn đích thân tiễn tôi đến cửa thang máy. Bà Cố, tôi không hủy hợp tác, nhưng tôi muốn Cố Thị đổi nhà cung cấp vật liệu. Tôi nói, được, bà có thể quyết định sao? Cửa thang máy mở ra, tôi thấy Cố Mặc Đình đứng bên ngoài, rõ ràng anh đã nghe thấy câu cuối cùng. Tôi nhìn anh nói xem tôi có thể không? Cố Mặc Đình đưa tôi xuống bãi đỗ xe ngầm, đóng cửa xe rất mạnh. Cô điều tra vật liệu của Cố Thị. Tôi ngồi vào ghế phụ, tôi điều tra kho nhà họ Cố. Tần Giao, cô có biết chuyện này truyền ra ngoài Cố Thị sẽ bị động đến mức nào không? Tôi cài dây an toàn, dùng vật liệu có vấn đề, xảy ra chuyện sẽ càng bị động. Anh nhìn chằm chằm tôi, tờ kiểm nghiệm đó từ đâu ra? Tôi nói, anh nên hỏi vật liệu từ đâu ra. Cố Mặc Đình nắm vô lăng, không khởi động xe. Việc thu mua của Cố Thị vẫn luôn do cậu tôi quản, vậy thì càng phải điều tra. Anh quay đầu nhìn tôi, hạ giọng, nhà họ Triệu và nhà họ Cố ràng buộc quá sâu, cô đừng đụng vào đường dây này. Tôi bật cười, bây giờ anh đang nhắc nhở tôi hay cảnh cáo tôi? Anh không trả lời. Ánh đèn bãi xe chiếu lên mặt anh khiến anh trông vô cùng mệt mỏi. Nửa tháng trước, anh nhìn tôi như nhìn một phiền phức không hiểu chuyện. Bây giờ anh nhìn tôi như nhìn một cánh cửa bỗng mở ra một khe. Phía sau có thứ gì, anh không dám bước vào. Ngoài cửa thang máy vang lên tiếng giày cao gót. Diệp Tuyết tới, cô ta mặc áo khoác xanh nhạt, trong tay còn xách một bình giữ nhiệt. Thấy tôi ngồi ở ghế phụ thì bước chân khựng lại. Anh Mặc Đình, bác gái bảo em mang canh tới cho anh, sao anh lại ở đây? Cố Mặc Đình nhíu mày, sao em biết anh ở Tôn Thị? Ánh mắt Diệp Tuyết rối loạn. Quản gia Ngô nói anh tới đây, em sợ anh chưa ăn cơm. Tôi mở cửa xuống xe. Quản gia Ngô bị phạt làm việc vặt ở sân sau, tin tức còn nhanh hơn cả lễ tân. Diệp Tuyết cắn môi, thiếu phu nhân, chẳng lẽ ngay cả việc tôi mang canh chị cũng muốn quản? Tôi nhìn bình giữ nhiệt trong tay cô ta, trong canh bỏ gì? Sắc mặt cô ta thay đổi. Chị có ý gì? Không có ý gì. Cô đau đầu nhiều năm, uống không ít thuốc, trong canh có mùi thuốc cũng là bình thường. Cố Mặc Đình đưa tay nhận lấy bình giữ nhiệt, mở ra ngửi một cái, sắc mặt anh trầm xuống. Diệp Tuyết vội nói, đây là canh an thần, bác gái cũng uống. Tôi nói, vậy mang về cho phu nhân Triệu uống. Nước mắt Diệp Tuyết lại trào ra, thiếu phu nhân, tôi biết chị ghét tôi, nhưng chị không thể nghĩ tôi xấu xa như vậy. Gần đây anh Mặc Đình ngủ không ngon, tôi chỉ thương anh ấy.
Cố Mặc Đình đậy nắp bình lại. Sau này không cần mang nữa. Diệp Tuyết sững người. Anh Mặc Đình, anh nhìn cô ta, cũng đừng bảo quản gia Ngô dò hỏi hành tung của anh. Nước mắt Diệp Tuyết treo trên mặt mãi không rơi xuống. Tôi đi về phía thang máy. Cố Mặc Đình gọi tôi, Tần Giao, đợi đã. Tôi không dừng lại. Diệp Tuyết nghẹn ngào phía sau. Anh Mặc Đình, có phải vì chị ấy mà anh không tin em nữa không? Trước khi cửa thang máy khép lại, tôi nghe Cố Mặc Đình nói, Diệp Tuyết, anh chỉ muốn biết sự thật. Sau khi về nhà họ Cố, Triệu Lam đang ngồi chờ trong phòng khách, trên bàn đặt bình giữ nhiệt đó. Diệp Tuyết đã khóc ngã vào bên cạnh bà ta trước. Bác gái, cháu chỉ mang canh, thiếu phu nhân nói cháu bỏ thuốc, anh Mặc Đình cũng nghi ngờ cháu. Triệu Lam giơ tay ném tách trà xuống cạnh chân tôi. Tần Giao, con còn muốn làm tới bao giờ? Diệp Tuyết lớn lên ở nhà họ Cố từ nhỏ, nếu nó có lòng xấu thì đã có từ lâu rồi. Tôi nhìn những mảnh sứ vỡ, lòng xấu cũng có sớm có muộn. Triệu Lam tức đến run người, đưa tay chỉ vào tôi, con điều tra vật liệu, điều tra canh, điều tra chanh. Nhà họ Cố cưới con vào cửa là cưới một đứa con dâu hay cưới một bộ khoái? Tôi nói, nếu nhà họ Cố sạch sẽ, sợ tôi điều tra gì? Cố Mặc Đình theo sau bước vào. Triệu Lam lập tức quay sang anh. Mặc Đình, con nghe xem nó nói lời gì. Hôm nay nó dám điều tra cậu con, ngày mai nó sẽ lật tung nhà họ Cố. Cố Mặc Đình nhìn Triệu Lam. Mẹ, chuyện vật liệu con sẽ điều tra. Triệu Lam sững sờ, con thật sự tin nó? Diệp Tuyết nắm lấy tay Triệu Lam. Bác gái, có lẽ thiếu phu nhân cũng vì muốn tốt cho nhà họ Cố. Tôi nhìn cô ta, câu này cô nói muộn thật. Diệp Tuyết cúi đầu. Tôi nói gì thiếu phu nhân cũng cảm thấy sai. Ông cụ Cố được dì Tần đẩy ra, cãi đủ chưa? Phòng khách im lặng. Ông cụ nhìn Cố Mặc Đình. Tổng giám đốc Tôn nói thế nào? Cố Mặc Đình nói, hợp tác tiếp tục, nhưng phải đổi nhà cung cấp vật liệu. Triệu Lam sốt ruột, bố, không thể đổi. Đó là người của anh con, những năm nay đều chưa xảy ra chuyện. Ông cụ dùng gậy gõ nhẹ xuống đất. Chưa xảy ra chuyện không có nghĩa là chưa làm chuyện. Sắc mặt Triệu Lam trắng đi. Diệp Tuyết bỗng lên tiếng, ông nội Cố, phiếu kiểm nghiệm trong tay thiếu phu nhân có lẽ có hiểu lầm. Cậu Triệu làm việc xưa nay ổn thỏa, sẽ không hại Cố thị. Tôi hỏi, sao cô biết chuyện phiếu kiểm nghiệm? Cô ta cứng đờ. Cố Mặc Đình cũng nhìn về phía cô ta, ngón tay Diệp Tuyết chạm vào quai bình giữ nhiệt, rất nhanh lại buông ra. Vừa rồi tôi nghe thấy trong bãi xe, tôi nói, tôi chỉ nói về canh, không nói phiếu kiểm nghiệm. Triệu Lam lập tức chắn trước mặt cô ta. Tần Giao, con đừng bám lấy một câu nói mãi không buông. Ông cụ Cố nhìn chằm chằm Diệp Tuyết. Diệp Tuyết, ai nói cho cháu biết? Nước mắt Diệp Tuyết rơi xuống, là quản gia Ngô. Bà ấy nói thiếu phu nhân cầm một tờ giấy tới Tôn thị, cháu sợ anh Mặc Đình bị người khác bắt nạt nên mới tới. Sắc mặt Cố Mặc Đình càng trầm. Quản gia Ngô lại biết. Dì Tần nhỏ giọng nói, ông cụ, cả buổi sáng hôm nay quản gia Ngô vẫn ở sân sau, không hề ra ngoài. Phòng khách yên tĩnh đến mức nghe được tiếng đồng hồ. Diệp Tuyết ngẩng đầu, dì Tần, dì đang nói tôi nói dối sao? Dì Tần không lùi bước, tôi chỉ nói những gì mình nhìn thấy. Ông cụ Cố lên tiếng, gọi quản gia Ngô tới. Sắc mặt Diệp Tuyết trở nên rất khó coi. Triệu Lam còn muốn nói, ông cụ đã giơ tay ngăn lại. Ai dám cản thì cùng cút khỏi nhà họ Cố. Khi quản gia Ngô bị dẫn tới, tạp dề của bà ta còn dính nước. Vừa vào cửa, bà ta đã quỳ xuống. Ông cụ, tôi không biết gì cả. Tôi nhìn bà ta, tôi còn chưa hỏi. Môi quản gia Ngô run lên. Diệp Tuyết bỗng khóc thành tiếng. Thiếu phu nhân, rốt cuộc chị muốn ép chết bao nhiêu người? Tôi lấy tấm thẻ đồng cũ trong túi ra đặt lên bàn trà. Quản gia Ngô nhìn thấy thứ đó, cả người co về sau, đầu gối miết trên thảm tạo thành một nếp gấp. Cố Mặc Đình hỏi, đây là gì? Tôi nói, anh hỏi bà ta. Quản gia Ngô nhìn tấm thẻ đồng, giọng run như chiếc chiêng bị thủng. Đây là thẻ nhận dạng của đội cứu hộ Tây Lĩnh năm đó. Cố Mặc Đình đột ngột quay đầu nhìn tôi. Đội của vị hôn phu cô. Tôi không nhìn anh, chỉ hỏi quản gia Ngô, tại sao bà sợ nó? Quản gia Ngô dập đầu một cái, thiếu phu nhân, tôi không dám nói. Diệp Tuyết nhào tới túm lấy bà ta, bà đừng nói bậy, bà căn bản không biết gì. Gậy của ông cụ Cố nện mạnh xuống đất, để bà ta nói. Quản gia Ngô khóc ngẩng đầu lên. 3 năm trước, trước khi núi Tây Lĩnh sạt lở, có người đã nhận được tin sơ tán trước, nhưng tin đó bị ém xuống. Sau đó, đội cứu hộ có người chết. Trong tay cô Diệp có một tấm thẻ giống hệt. Cô ấy nói, chỉ cần tôi nghe lời sẽ không ai biết năm đó có người gọi cuộc điện thoại đó đến tòa nhà nhỏ. Diệp Tuyết hét lên, bà vu khống tôi. Cố Mặc Đình đứng đó như bị người ta rút mất giọng nói. Cuối cùng tôi nhìn anh, bây giờ anh còn cảm thấy tôi chỉ là người khó gần sao? Trong thư phòng nhà họ Cố, tất cả mọi người đều bị ông cụ giữ lại. Diệp Tuyết khóc đến không thở nổi. Triệu Lam ôm cô ta như ôm con gái ruột chịu hết oan ức. Bố, quản gia Ngô bị Tần Giao dọa phát điên rồi, chuyện 3 năm trước có liên quan gì tới Diệp Tuyết? Khi ấy Diệp Tuyết bệnh đến mức không xuống giường nổi. Quản gia Ngô quỳ dưới đất lắc đầu, phu nhân, tôi không dám nói dối. Năm đó cuộc điện thoại gọi đến tòa nhà nhỏ là tôi nhận, cô Diệp bảo tôi chuyển cho cô ấy. Nghe xong cô ấy liền cúp máy, còn nói đừng để Mặc Đình biết. Diệp Tuyết khóc hét, tôi không có. Tôi hỏi, trong điện thoại nói gì? Quản gia Ngô nghiến răng nói, Tây Lĩnh có nguy cơ sạt lở lần 2, phải lập tức thông báo cho đội cứu hộ rút lui. Cuối cùng Cố Mặc Đình lên tiếng, tại sao lại gọi đến tòa nhà nhỏ? Quản gia Ngô nhìn Diệp Tuyết, không dám trả lời. Giọng Diệp Tuyết nhỏ mà chói tai, bà ta đang bịa chuyện. Anh Mặc Đình,
anh không thể tin bà ta. Tôi nói, bởi vì ngày đó Cố thị từng quyên vật tư cứu hộ, người liên lạc tại hiện trường để lại số điện thoại nhà họ Cố. Lúc ấy Cố Mặc Đình ở nơi khác, điện thoại nhà cũ đang bận, tòa nhà nhỏ ở gần nên cuộc gọi chuyển tới đó. Cố Mặc Đình nhìn tôi, sao cô biết vị hôn phu của tôi chết ở đó? Trong thư phòng không ai nói gì. Tôi đặt một tờ giấy đã ố vàng lên bàn. Đây là bản sao sổ đăng ký cuộc gọi năm đó. Số nhận là tòa nhà nhỏ của nhà họ Cố. Thời gian nghe máy là 4 giờ 27 phút chiều. Vụ sạt lở lần 2 xảy ra lúc 5 giờ 9 phút, khoảng thời gian 42 phút đủ để mọi người rút xuống. Diệp Tuyết lao tới định giành, bị Cố Mặc Đình ngăn lại. Diệp Tuyết, đừng động. Cô ta ngơ ngác nhìn anh. Anh ngăn em. Gân xanh nổi trên mu bàn tay Cố Mặc Đình. Anh chỉ muốn nhìn cho rõ. Triệu Lam nghiêm giọng. Mặc Đình, con điên rồi sao? Chỉ vì mấy câu của Tần Giao mà con muốn thẩm vấn Diệp Tuyết. Ông cụ Cố cầm tờ giấy xem rất lâu. Tần Giao, cháu đã có thứ này từ lâu. Tôi nói, không đầy đủ. Tấm thẻ đồng do bạn cũ của bố cháu gửi tới, còn sổ đăng ký cuộc gọi mới được bổ sung đầy đủ trong mấy ngày nay. Cố Mặc Đình hỏi, cô gả vào nhà họ Cố là để điều tra chuyện này. Tôi bình tĩnh nhìn anh. Ông cụ Cố ban hôn, tôi không từ chối. Nếu đã bước vào, chuyện cần điều tra, đương nhiên phải điều tra. Trên mặt anh hiện lên một biểu cảm vô cùng khó coi. Vậy ngay từ đầu cô chưa từng nghĩ sẽ sống tốt với tôi. Tôi hỏi ngược lại, anh từng cho tôi cơ hội sống tốt sao? Diệp Tuyết bỗng bật cười một tiếng, tiếng cười rất ngắn, rất sắc. Hóa ra là vậy. Thiếu phu nhân gả vào đây chỉ để báo thù. Anh Mặc Đình, anh nhìn xem, cô ta căn bản không coi anh là chồng. Tôi nhìn cô ta, đến bây giờ cô vẫn muốn kéo chuyện sang tình nghĩa vợ chồng sao? Diệp Tuyết vừa khóc vừa lắc đầu. Tôi không biết cuộc điện thoại nào cả. Cho dù tòa nhà nhỏ từng nhận điện thoại cũng không phải tôi nghe. Quản gia Ngô hận tôi, đương nhiên bà ta sẽ hại tôi. Quản gia Ngô cuống lên, cô Diệp, tôi đã gánh thay cô bao nhiêu chuyện rồi. Tranh là cô bảo tôi lấy, hộp lễ về nhà mẹ đẻ là cô đổi, phương án là cô lấy từ thư phòng cậu chủ đi chép, bột thuốc trong canh cũng là cô bảo tôi bỏ vào. Cô không thể đẩy hết lên người tôi. Triệu Lam giơ tay tát quản gia Ngô một cái. Đồ tiện nhân, bà dám cắn Diệp Tuyết. Quản gia Ngô bị đánh ngã lệch sang một bên, bò dậy lại khóc. Phu nhân, tôi hầu hạ bà 20 năm. Tôi biết sổ sách vật liệu của nhà họ Triệu không sạch, cũng biết cô Diệp từng giúp cậu Triệu truyền lời. Bà còn bảo vệ cô ấy nữa, nhà họ Cố sẽ xong đời. Lần này ngay cả Triệu Lam cũng bất động. Ông cụ Cố nhắm mắt lại. Mặc Đình, gọi Triệu Minh tới. Triệu Lam lập tức nói, bố, tối nay anh con không ở Giang Thành. Tôi cầm điện thoại lên nhìn ra ngoài cửa. Ông ta có ở đây, vừa tới rồi. Cửa thư phòng bị đẩy ra. Triệu Minh đứng ngoài cửa, phía sau là hai vệ sĩ nhà họ Cố. Trên mặt ông ta vẫn còn nụ cười cố gượng. Bố, trong nhà náo nhiệt như vậy, sao không ai mời con? Ông cụ Cố nhìn ông ta. Chuyện vật liệu, cậu nói đi. Triệu Minh cười. Vật liệu gì? Tôi không hiểu. Tôi đẩy phiếu kiểm nghiệm tới trước mặt ông ta. Lô hàng của Tôn thị. Triệu Minh liếc qua, cười khẩy. Cô Tần vừa gả vào đã dám quản chuyện Cố thị. Mặc Đình, vợ cậu quản rộng quá rồi. Cố Mặc Đình không lên tiếng. Tôi nói, ông Triệu muốn cứng miệng cũng được, tổng giám đốc Tôn đã cho người kiểm nghiệm lại, sáng mai sẽ có kết quả. Sắc mặt Triệu Minh thay đổi, Diệp Tuyết bỗng lên tiếng, chú Triệu, chú đừng để thiếu phu nhân dọa, cô ta chỉ muốn đuổi tất cả chúng ta khỏi nhà họ Cố. Triệu Minh nhìn cô ta một cái, trong ánh mắt ấy không có thương xót, chỉ có cảnh cáo. Tôi bắt được nó. Cô Diệp vội gì? Ông Triệu còn chưa sợ, cô đã sợ trước rồi. Diệp Tuyết cắn môi. Ông cụ Cố nói, tối nay không ai được rời khỏi nhà họ Cố. Sáng mai có kết quả rồi nói tiếp. Nụ cười của Triệu Minh hoàn toàn biến mất. Bố, ông định giam lỏng tôi sao? Ông cụ giơ gậy lên, chỉ về phía cửa, cánh cửa nhà họ Cố. Cậu muốn vào thì vào, muốn đi thì đi, đã quá lâu rồi. Triệu Minh nhìn Triệu Lam. Em gái, em cứ nhìn như vậy sao? Môi Triệu Lam trắng bệch. Bà ta nhìn Diệp Tuyết, lại nhìn Cố Mặc Đình, cuối cùng không nói gì. Khi Diệp Tuyết cúi đầu, tay lén luồn vào trong tay áo, tôi thấy cô ta bật sáng màn hình điện thoại. Dì Tần, tôi lên tiếng. Dì Tần lập tức bước tới, trực tiếp lấy điện thoại của cô ta. Diệp Tuyết hét the thé, dựa vào đâu dì đụng vào đồ của tôi? Dì Tần nhìn màn hình, đọc những chữ chưa kịp gửi xong. Chú Triệu, đồ ở ngăn bí mật trong tủ sách tòa nhà nhỏ, tối nay nhất định phải xử lý. Cố Mặc Đình đột ngột đứng dậy, đến tòa nhà nhỏ. Khi cửa tòa nhà nhỏ được mở ra, Diệp Tuyết gần như được vệ sĩ dìu vào. Cô ta vẫn luôn khóc. Tiếng khóc va vào lan can cầu thang, nghe trống rỗng. Anh Mặc Đình, anh đừng làm vậy. Đó là nơi em đã sống hơn 10 năm, anh để nhiều người lục soát như vậy, sau này em còn mặt mũi gặp ai? Cố Mặc Đình đứng giữa phòng khách. Ngăn bí mật ở đâu? Diệp Tuyết lắc đầu, không có ngăn bí mật. Tôi đi tới trước tủ sách. Đây là lần đầu tôi tới tủ sách này, nhưng lại không xa lạ. Trong di vật của vị hôn phu 3 năm trước có một bức ảnh mờ, ở góc ảnh chính là dãy hoa văn chạm khắc này. Tôi đưa tay ấn vào đường vân gỗ bên phải tầng thứ 3. Một tiếng tách vang lên, tấm gỗ bật mở, tiếng khóc của Diệp Tuyết đứt đoạn. Trong ngăn bí mật có một túi giấy da bò, một chiếc bút ghi âm cũ, vài phiếu chuyển khoản và một tấm thẻ đồng. Cố Mặc Đình cầm tấm thẻ đồng lên, giọng khàn đi. Đây là gì? Tôi nói, tấm thứ 2. Anh nhìn Diệp Tuyết, chẳng phải em nói không biết sao? Diệp Tuyết từng bước lùi lại. Em không biết ai bỏ vào.
nhất định là Tần Giao, cô ta đã lên kế hoạch từ lâu, cô ta muốn hại em. Tôi cầm bút ghi âm lên. Vậy thì nghe thử. Triệu Minh lao tới định giành, bị vệ sĩ giữ lại. Bút ghi âm được bật lên, bên trong ban đầu là một trận tạp âm. Sau đó vang lên giọng của một cô gái trẻ, đừng thông báo cho đội cứu hộ. Mạc Đình quyên vật tư ở đó, nếu đội cứu hộ rút lui, truyền thông sẽ nói đồ nhà họ Cố quyên không có tác dụng, đợi họ cứu người ra rồi nói. Giọng một người phụ nữ khác run rẩy, cô Diệp, sẽ có người chết, vậy bảo họ cứu nhanh lên. Nếu bà dám nói với Mạc Đình, tôi sẽ bảo bác gái đuổi bà ra ngoài. Đoạn ghi âm dừng lại, trong phòng chỉ còn tiếng khóc gấp gáp của Diệp Tuyết. Tay Cố Mạc Đình buông thõng bên người, bút ghi âm suýt rơi xuống đất. Đây là giọng của em. Diệp Tuyết nhào tới túm quần áo anh. Anh Mạc Đình, khi đó em không hiểu chuyện, em chỉ sợ, em không muốn người ta chết, thật sự không muốn. Tôi nhìn cô ta, 42 phút, mỗi một phút cô đều có thể cứu vãn. Cô ta quay đầu nhìn tôi, trong mắt lần đầu lộ ra vẻ oán độc. Thì sao? Vị hôn phu của cô chết là do số anh ta xấu, chính anh ta muốn đi cứu người, liên quan gì tới tôi? Cố Mạc Đình giơ tay, lần đầu tiên đẩy cô ta ra. Diệp Tuyết ngã xuống thảm, không dám tin nhìn anh đẩy em. Cố Mạc Đình khó khăn ép ra một câu từ cổ họng. Em lừa anh 3 năm. Diệp Tuyết vừa khóc vừa cười. Em lừa anh, chẳng phải anh cũng cam tâm tình nguyện tin em sao? Em đau đầu, anh liền tới, em khóc, anh liền bỏ đi. Tần Giao nói thật, có lần nào anh tin cô ấy? Câu nói này giống như một cái tát giáng lên mặt Cố Mạc Đình. Triệu Lam lao vào, nhìn thấy đồ dưới đất, sắc mặt trắng bệch. Diệp Tuyết, sao cháu lại giữ những thứ này? Diệp Tuyết nhìn bà ta, bác gái, bác đừng giả vờ nữa. Chẳng phải bác sớm biết trong tay cháu có đồ sao? Chẳng phải bác nói chỉ cần cháu nghe lời, nhà họ Cố sẽ bảo vệ cháu cả đời sao? Triệu Lam lùi nửa bước, ông cụ Cố được đẩy tới cửa, sắc mặt đáng sợ. Triệu Lam, con cũng biết. Triệu Lam vội lắc đầu, bố, con không biết nó ém cuộc điện thoại, con chỉ biết trong tay nó có chứng từ vật liệu của nhà họ Triệu. Con sợ nó nói lung tung nên mới bảo vệ nó. Triệu Minh bỗng cười lớn, được lắm, kẻ này người kia đều muốn đẩy tôi ra. Diệp Tuyết, cô đừng quên ai đã giúp cô ém sổ ghi cuộc điện thoại đó. Diệp Tuyết hét lên, là ông nhận tiền, là ông nói nhà họ Cố không thể xảy ra chuyện. Triệu Minh giãy ra được một chút, chỉ vào tôi, Tần Giao, cô tưởng mình thắng rồi sao? Cô lấy được những thứ này thì thế nào? Nếu nhà họ Cố sụp đổ, bà Cố như cô cũng đừng mong sạch sẽ. Tôi nói, tôi chưa từng định dựa vào nhà họ Cố để được sạch sẽ. Triệu Minh cười khẩy, nhà họ Tần lại là thứ tốt đẹp gì? Năm đó bố cô cầu xin nhà họ Cố liên hôn, chẳng phải vì muốn trèo lên sao? Ngoài cửa vang lên một giọng già nua. Triệu Minh, miệng ông sạch sẽ một chút. Bố tôi chống gậy bước vào, phía sau là tổng giám đốc Tôn và một người đàn ông mặc vest xám. Nụ cười trên mặt Triệu Minh cứng lại. Sao ông vào được? Ông cụ Cố nhìn tôi một cái, ta mời. Bố tôi bước tới bên cạnh tôi, trước tiên nhìn tôi một lượt. Giao Giao không bị thương chứ? Tôi lắc đầu. Người đàn ông mặc vest xám lấy tài liệu ra. Tôi là luật sư được đại diện gia đình nạn nhân vụ Tây Lĩnh ủy thác. Những chứng cứ tối nay, chúng tôi sẽ nộp theo pháp luật. Sắc mặt Triệu Minh xanh mét. Các người dám? Tổng giám đốc Tôn lên tiếng. Tổng giám đốc Triệu, tôi đã nhận được kết quả kiểm nghiệm lại vật liệu. Lô hàng ông cung cấp cho Cố thị và Tôn thị đều không đạt tiêu chuẩn. Cố Mạc Đình đột ngột nhìn tổng giám đốc Tôn. Có kết quả rồi. Tổng giám đốc Tôn nói. Kết quả khẩn cấp. Tổng giám đốc Cố, cậu nên cảm ơn vợ mình. Nếu cô ấy không ngăn lại, lô hàng này được dùng tiếp. Thứ xảy ra chuyện không phải hợp tác mà là mạng người. Cố Mạc Đình nhìn tôi không nhìn anh. Triệu Minh còn định cãi. Tổng giám đốc Tôn, ông đừng nghe lời một phía của họ. Tổng giám đốc Tôn ném báo cáo tới trước mặt ông ta. Tôi chỉ nhìn con số trên giấy. Diệp Tuyết bò tới chân Cố Mạc Đình. Anh Mạc Đình, em sai rồi, em thật sự sai rồi. Anh cứu em đi, nể tình chúng ta cùng nhau lớn lên. Cố Mạc Đình cúi đầu nhìn cô ta, môi khẽ động. Tôi tưởng anh lại mềm lòng. Anh chỉ nói, báo cảnh sát. Tiếng khóc của Diệp Tuyết hoàn toàn biến giọng. Triệu Lam nhào tới ngăn cản. Mạc Đình, Diệp Tuyết không thể vào đó, sức khỏe nó không tốt, nó sẽ chết. Cố Mạc Đình nhắm mắt rồi lại mở ra. Mẹ, người đã chết đủ nhiều rồi. Khi xe cảnh sát tới nhà họ Cố, màn đêm đã áp sát bên cửa sổ. Trước khi bị đưa đi, Diệp Tuyết bám chặt khung cửa. Anh Mạc Đình, anh không thể đối xử với em như vậy. Anh từng nói sẽ bảo vệ em cả đời. Cố Mạc Đình đứng trên bậc thềm không bước tới. Anh đã bảo vệ nhầm người. Diệp Tuyết nhìn tôi, bỗng bật cười. Tần Giao, cô cũng đừng đắc ý. Cô tưởng bây giờ anh ấy hối hận thì sẽ yêu cô sao? Lòng anh ấy bẩn rồi, cô có cần không? Tôi nói, không cần. Mặt Cố Mạc Đình trắng bệch. Diệp Tuyết bị áp giải lên xe. Triệu Minh cũng bị đưa đi. Triệu Lam đuổi theo mấy bước, bị ông cụ Cố gọi lại. Đứng lại. Triệu Lam quay đầu, lớp trang điểm đã nhòe vì khóc. Bố, nó vẫn chỉ là một đứa trẻ. Ông cụ Cố nhìn chằm chằm bà ta. 3 năm trước nó đã 22 tuổi. Con bảo vệ nó không phải vì nó đáng thương, mà vì nó nắm thóp nhà họ Triệu. Triệu Lam cứng miệng. Con chỉ thương nó. Con thương nó nên khinh rẻ Tần Giao, cướp quyền quản gia của nó, dung túng nó trộm của hồi môn, dung túng nó làm mất mặt nhà họ Cố bên ngoài. Triệu Lam ngồi phịch xuống ghế. Cố Mạc Đình nhỏ giọng nói, mẹ, tại sao mẹ chưa từng hỏi Tần Giao có đau hay không? Triệu Lam ngẩng đầu nhìn anh, bây giờ con trách mẹ.
Ban đầu ai chạy tới tòa nhà nhỏ trong đêm tân hôn, ai hết lần này đến lần khác bảo vệ Diệp Tuyết. Mặc Đình, con đừng tự tách mình ra sạch sẽ. Cố Mặc Đình bị câu nói này đóng đinh tại chỗ. Bố tôi lên tiếng, ông Cố, chúng tôi sẽ mang chứng cứ đi. Giao Giao cũng đưa đi. Cố Mặc Đình đột ngột nhìn tôi, cô muốn về nhà họ Tần. Tôi nói, nếu không thì sao? Anh bước lên một bước, chuyện vẫn chưa xử lý xong. Đó là chuyện của nhà họ Cố. Cô là bà Cố. Tôi nhìn anh, cuối cùng anh cũng nhớ rồi. Anh hé miệng nhưng không nói được gì. Ông cụ Cố nhìn tôi, giọng già đi rất nhiều. Tần Giao, lần này nhà họ Cố có lỗi với cháu muốn về ở, ta không cản. Đợi chuyện được xử lý rõ ràng, nhà họ Cố sẽ đích thân tới cửa tạ lỗi. Bố tôi lạnh giọng, tạ lỗi thì được, đừng nói tới tình nghĩa vợ chồng nữa. Nhà họ Cố không cho được, nhà họ Tần chúng tôi cũng không nhất định phải cần. Cố Mặc Đình gọi tôi, Tần Giao. Tôi dừng bước, trong tay anh vẫn nắm tấm thẻ đồng, cái này trả cho cô. Tôi nhận lấy tấm thẻ đồng, ngón tay anh chạm vào lòng bàn tay tôi rồi rất nhanh rút lại. Tôi không biết chuyện 3 năm trước. Tôi nói, tôi biết. Trong mắt anh vừa lóe lên một chút ánh sáng. Tôi nói tiếp, nhưng anh không biết không có nghĩa là anh vô tội. Ánh sáng đó tắt đi, tôi và bố rời khỏi nhà họ Cố. Khi xe chạy khỏi cổng lớn, tôi thấy dì Tần đứng ở cửa lén lau nước mắt. Ngày hôm sau, chuyện của Diệp Tuyết và Triệu Minh truyền khắp Giang Thành. Cố thị dừng toàn bộ nguồn cung từ nhà họ Triệu. Ông cụ Cố đích thân ra mặt ổn định các đối tác. Cố Mặc Đình liên tiếp mấy ngày không về nhà cũ. Tôi ở lại nhà họ Tần. Tần Vi tới một lần, trong tay xách hoa quả, vừa vào cửa đã nhìn sắc mặt tôi. Chị, những chuyện trên mạng đều là thật sao? Mẹ tôi lườm cô ta, không biết nói chuyện thì ngậm miệng. Tần Vi rụt cổ, con chỉ muốn hỏi Diệp Tuyết thật sự từng hại chết người sao? Tôi nói, vụ án vẫn đang điều tra. Tần Vi cắn táo, nhỏ giọng nói, trước kia em còn nói đỡ cho cô ta, có phải em rất ngu không? Tôi liếc cô ta, cuối cùng em cũng tiến bộ. Cô ta không dám cãi, một lúc sau đặt một chiếc thẻ lên bàn. Tiền tháng trước mượn chị, em trả một nửa, nửa còn lại tháng sau em trả. Em không lấy làm chuyện xấu, chỉ bị người ta lừa đầu tư vào một cửa hàng. Mợ tôi đứng bên cạnh, mặt xanh lè. Tần Vi lập tức nói, mẹ, con biết sai rồi. Sau này con không ngưỡng mộ người khác gả vào hào môn nữa, đáng sợ quá. Mẹ tôi không nhịn được bật cười. Trong nhà hiếm khi có chút sức sống. Buổi chiều, tổng giám đốc Tôn tới nhà họ Tần. Ông ấy mang theo một bản thỏa thuận hợp tác mới. Bên Cố thị đã đổi nhà cung cấp vật liệu. Tôi đồng ý tiếp tục, nhưng tôi muốn mời cô Tần làm người giám sát bên ngoài. Bố tôi nhìn tôi, con tự quyết định. Tôi hỏi tổng giám đốc Tôn, tại sao tìm tôi? Tổng giám đốc Tôn nói, cô dám phá đài của chồng mình, chứng tỏ cô sẽ không nói dối vì thể diện. Tôi nói, tôi và Cố Mặc Đình chưa chắc còn là vợ chồng. Tổng giám đốc Tôn cười, vậy càng tốt. Bớt một tầng băn khoăn, tôi nhận bản thỏa thuận. Chuông cửa vang lên, người giúp việc vào nói, cậu Cố tới. Tiếng cười trong phòng khách dừng lại. Cố Mặc Đình đứng ngoài cửa, bộ vest nhăn nhúm, trong tay cầm một túi hồ sơ. Anh nhìn thấy tổng giám đốc Tôn cũng không bất ngờ. Tần Giao, tôi tới đưa đồ. Mẹ tôi không muốn cho anh vào. Tôi nói, để anh ấy vào. Cố Mặc Đình đi tới trước mặt tôi, đặt túi hồ sơ xuống. Đây là những thứ còn lại trong tay Diệp Tuyết, cảnh sát đã sao lưu. Trong bản gốc có danh sách đội cứu hộ của vị hôn phu cô. Tôi nghĩ cô sẽ cần. Tôi mở ra nhìn một cái, trên trang đầu tiên viết tên Lục Hoài Xuyên, vị hôn phu của tôi. Tôi khép tài liệu lại. Cảm ơn. Cố Mặc Đình như bị hai chữ này đâm một cái. Tôi không xứng để cô cảm ơn. Tần Vi đứng bên cạnh nhỏ giọng lẩm bẩm, cũng còn chút tự biết mình. Mợ tôi vội véo cô ta. Cố Mặc Đình nghe thấy nhưng không nổi giận. Anh nhìn tôi, Diệp Tuyết đã khai một phần, Triệu Minh vẫn đang kéo nhà họ Cố xuống. Ông nội bảo tôi hỏi cô, ngày mai cô có đồng ý tới cuộc họp hội đồng quản trị Cố thị nói rõ chuyện vật liệu không? Tôi hỏi, với thân phận gì? Anh im lặng. Tôi nói, thân phận bà Cố, tôi không muốn dùng nữa. Phòng khách im lặng. Cố Mặc Đình nhỏ giọng hỏi, vậy cô muốn thân phận gì? Tôi nhìn anh, Tần Giao của nhà họ Tần. Ngày họp hội đồng quản trị Cố thị, tôi vào với thân phận đại diện nhà họ Tần. Cố Mặc Đình đích thân ra cửa đón tôi. Bên trong ngồi đầy họ hàng nhà họ Cố và lãnh đạo cấp cao của công ty. Triệu Lam cũng ở đó, sắc mặt rất kém. Có người vừa thấy tôi đã lập tức châm chọc, chuyện xấu trong nhà đều ầm ĩ ra ngoài rồi, còn mời người ngoài tới họp sao? Tôi ngồi xuống, tôi có thể đi. Hợp tác của Tôn thị cũng sẽ đi cùng. Người đó lập tức ngậm miệng. Cố Mặc Đình đặt báo cáo vật liệu lên bàn, toàn bộ nguồn cung do Triệu Minh phụ trách đều tạm dừng, tổn thất do nhà họ Triệu gánh chịu. Chứng cứ liên quan giao cho cảnh sát. Triệu Lam đột ngột đứng lên. Mặc Đình, đó là cậu ruột của con muốn ép ông ấy vào đường chết sao? Cố Mặc Đình nhìn bà ta, khi ông ấy đưa vật liệu không đạt tiêu chuẩn cho Cố thị, có từng nghĩ con là cháu ngoại của ông ấy không? Triệu Lam không nói được gì. Một thành viên hội đồng khác lên tiếng, đổi nhà cung cấp được, nhưng ai đảm bảo vật liệu mới không có vấn đề? Cô Tần không phải người của Cố thị, cũng không phải người lâu năm trong ngành. Tôi nói, không đảm bảo được. Người đó bật cười. Vậy cô tới làm gì? Tôi bày 3 phiếu kiểm nghiệm ra. Tôi chỉ có thể để mỗi lô hàng trước khi vào đều phải công khai. Ai ký tên người đó chịu trách nhiệm, sau này đừng lại nói không biết, không rõ, bị cấp dưới lừa. Sắc mặt mấy người trong phòng họp thay đổi. Tổng giám đốc Tôn ngồi bên cạnh lên tiếng, Tôn thị đồng ý cách này.
Cố Mặc Đình nói, Cố thị cũng đồng ý. Triệu Lam cười lạnh, đương nhiên con đồng ý. Bây giờ con bị nó mê đến mức ngay cả mẹ ruột cũng không cần. Tôi nhìn Triệu Lam, phu nhân Triệu đừng chuyện gì cũng kéo sang nam nữ. Hôm nay con trai bà còn bảo vệ Triệu Minh, ngày mai Cố thị sẽ bị đối tác từ bỏ. Triệu Lam tức đến run tay, cô có tư cách gì dạy dỗ tôi? Cửa bị đẩy ra, ông cụ Cố ngồi xe lăn đi vào, trong tay cầm một văn kiện. Nó có. Ông giao văn kiện cho luật sư công khai đọc. Ông Cố quyết định giao một phần quyền quản lý Cố thị cho Cố Mặc Đình chỉnh đốn lại, đồng thời lập ghế giám sát do cô Tần giao tạm thời đảm nhiệm trong thời hạn 1 năm. Cuối cùng có người trong phòng họp không ngồi yên được nữa. Bố, nó đã muốn ly hôn với Mặc Đình rồi. Ông cụ Cố nói, chuyện hôn nhân của nó và Mặc Đình tính riêng. Nhà họ Cố nợ nó, nhà họ Cố nhận. Cố Mặc Đình nhìn tôi, trong mắt có cảm xúc phức tạp. Tôi không đáp lại. Triệu Lam bỗng quét chiếc cốc xuống đất. Tôi không đồng ý. Dựa vào đâu nó được vào Cố thị? Nó chính là tới báo thù nhà họ Cố. Tôi nói, bà đoán đúng một nửa. Tất cả mọi người nhìn tôi. Tôi đứng dậy. Tôi quả thật muốn những kẻ hại chết Lục Hoài Xuyên phải trả giá. Nhưng nếu Cố thị vẫn còn cứu được thì nên sống sạch sẽ hơn một chút. Sau này ai lấy mạng người đổi tiền, người đó cút. Trong phòng họp không ai cười nữa. Sau cuộc họp, Triệu Lam chặn tôi trong hành lang. Ngón tay bà ta siết dây túi, khớp tay trắng bệch. Tần Giao, cô hài lòng chưa? Diệp Tuyết bị hủy, anh tôi cũng bị hủy. Mặc Đình bị cô ép đến mức mọi người phản bội. Tôi nói, họ bị hủy vì đã làm những việc đáng bị hủy. Triệu Lam nghiến răng, cô đừng tưởng ông cụ bảo vệ cô thì cô có thể thắng mãi. Nhà họ Cố không phải cái sân nhỏ nhà họ Tần, nước sâu lắm. Tôi nhìn bà ta, phu nhân Triệu, đến bây giờ bà vẫn không hiểu. Nước sâu không đáng sợ là nước bẩn. Bà ta giơ tay định đánh tôi. Cố Mặc Đình từ phía sau nắm cổ tay bà ta. Mẹ, đủ rồi. Ánh mắt Triệu Lam nhìn anh giống như nhìn kẻ thù. Con vì nó mà ngăn mẹ. Cố Mặc Đình nói, con đang ngăn mẹ tiếp tục sai. Triệu Lam hất anh ra. Được lắm. Các người đều lợi hại. Tôi muốn xem không có nhà họ Triệu, Cố Mặc Đình con có thể chống đỡ mấy ngày. Bà ta xoay người rời đi. Cố Mặc Đình đứng sóng vai với tôi một lúc. Trong tay mẹ tôi vẫn còn người, bà ấy sẽ không dễ dàng bỏ qua. Tôi nói, vậy cứ để bà ấy tới. Anh nghiêng đầu nhìn tôi. Cô không sợ? Tôi cầm túi lên. Tôi từng sợ Lục Hoài Xuyên chết oan, sợ bố mẹ tôi đau lòng, sợ sự thật bị chôn vùi. Bây giờ chuyện đáng sợ nhất đã được đào lên, những chuyện còn lại đều không đáng gì. Cố Mặc Đình nhỏ giọng nói, tôi sợ. Tôi dừng lại. Anh nói, tôi sợ cô sẽ không bao giờ quay đầu nữa. Tôi nhìn bóng phản chiếu trên cửa thang máy. Cố Mặc Đình, không phải cứ biết sợ là sẽ được tha thứ. Cửa thang máy mở, tôi bước vào. Anh không đi theo. Sự phản công của Triệu Lam đến rất nhanh. 3 ngày sau, nhà máy cũ của nhà họ Tần bị người ta tố cáo, nói sổ sách có vấn đề, thủ tục phòng cháy chữa cháy cũng bị gây khó dễ, công nhân buộc phải ngừng làm. Khi tôi tới nhà máy, mợ tôi đang cãi ở cửa. Thủ tục của chúng tôi đầy đủ, dựa vào đâu niêm phong cửa? Người mặc đồng phục có thái độ rất cứng rắn, có người thật tên tố cáo, trước hết tạm ngừng hoạt động để kiểm tra. Bố tôi chống gậy đứng bên cạnh, sắc mặt không tốt. Tần Vi thấy tôi, vội chạy tới, chị, chắc chắn là bà già nhà họ Cố làm. Tôi nói, đừng mắng bậy. Tần Vi lập tức sửa lời, chắc chắn là vị lão phu nhân nhà họ Cố làm. Tôi nhìn người phụ trách, người tố cáo là ai? Người kia nói, không tiện tiết lộ. Một chiếc xe màu đen dừng lại. Triệu Lam bước xuống, bên cạnh là phu nhân Hà. Ánh mắt phu nhân Hà nhìn tôi mang theo vẻ hả hê sau khi trả thù. Cô Tần, làm người đừng quá sắc bén. Cô khiến người khác mất mặt, đương nhiên người khác cũng sẽ khiến cô khó chịu. Triệu Lam bước tới trước mặt tôi. Tôi đã nói từ lâu, nước nhà họ Cố rất sâu. Cô thật sự tưởng chỉ dựa vào vài tờ giấy là có thể lật trời sao? Mẹ tôi chắn trước mặt tôi. Bà Triệu, bà nhắm vào con gái tôi thì có bản lĩnh gì? Triệu Lam bật cười. Bà Tần, bà cũng nên dạy con gái mình, đã lấy chồng thì đừng luôn về nhà mẹ để gây chuyện, nếu không nên lụy cả nhà không hay chút nào. Tôi hỏi, bà là người tố cáo? Triệu Lam nói, tôi chỉ nghe nói nhà máy của nhà cô không sạch sẽ nên nhắc bạn bè kiểm tra một chút. Tôi gật đầu. Vậy thì kiểm tra. Triệu Lam sững lại. Tôi xoay người nói với công nhân, toàn bộ sổ sách, hồ sơ phòng cháy chữa cháy, hóa đơn nhập hàng, lấy hết ra. Hôm nay ai muốn kiểm tra thì kiểm tra tại chỗ, nếu không tìm ra vấn đề, ai niêm phong cửa thì người đó phải xin lỗi. Phu nhân Hà cười khẩy, cô tưởng mình là ai? Một chiếc xe dừng bên đường, tổng giám đốc Tôn bước xuống, phía sau là 2 luật sư. Cô ấy là cố vấn giám sát Tôn thị vừa ký hợp đồng. Nhà máy nhà họ Tần là nhà cung cấp mới của Tôn thị, tôi có quyền yêu cầu kiểm tra công khai. Sắc mặt phu nhân Hà thay đổi. Triệu Lam lạnh giọng, tổng giám đốc Tôn, ông nhất định phải xen vào chuyện nhà họ Cố sao? Tổng giám đốc Tôn nói, tôi xen vào chuyện làm ăn. Nếu phu nhân Triệu còn lấy ân oán cá nhân phá rối nguồn cung, tôi sẽ xem xét lại việc hợp tác với Cố thị. Cuối cùng trên mặt Triệu Lam cũng xuất hiện vết nứt. Người phụ trách bắt đầu kiểm tra. Sổ sách được lật từng trang, hồ sơ phòng cháy chữa cháy được đối chiếu từng mục. Phu nhân Hà càng chờ càng mất kiên nhẫn. Nhà máy nhỏ như vậy, sao có thể không có một chút vấn đề? Tần Vi không nhịn được, bếp nhà bà còn có vết dầu, dựa vào đâu nhà máy chúng tôi nhất định phải bẩn? Mợ tôi kéo cô ta im miệng. Tần Vi nhỏ giọng, con nói khá chuẩn mà. 2 tiếng sau, người phụ trách khép tài liệu lại,
tạm thời chưa phát hiện nội dung tố cáo là thật. Tháo niêm phong. Tôi nhìn Triệu Lam. Xin lỗi. Triệu Lam cười lạnh, cũng không phải tôi niêm phong cửa. Tổng giám đốc Tôn lên tiếng, phu nhân Triệu, tôi sẽ báo chuyện hôm nay cho ông Cố. Sắc mặt Triệu Lam trầm xuống, phu nhân Hà định rời đi, tôi chặn bà ta lại. Phu nhân Hà, lần trước ở buổi đấu giá bà bảo đảm cho Diệp Tuyết, nói cô ta không thể trộm đồ, hôm nay lại đi cùng phu nhân Triệu tới niêm phong nhà máy nhà tôi, mắt nhìn bạn bè của bà xưa nay đều kém như vậy sao? Trong đám công nhân vây xem có người bật cười, mặt phu nhân Hà đỏ bừng. Tần Giao, cô đừng quá đáng. Tôi nói, quá đáng là các người tới tận cửa bắt nạt, còn chê tôi không quỳ xuống cảm ơn. Khi Cố Mặc Đình chạy tới, Triệu Lam đang chuẩn bị lên xe, anh chắn trước đầu xe. Mẹ, xin lỗi nhà họ Tần. Triệu Lam như nghe thấy chuyện cười, con bảo mẹ xin lỗi cô ta. Cố Mặc Đình nói, đơn tố cáo là mẹ nhờ nhà họ Hà gửi, con đã điều tra ra. Sắc mặt Triệu Lam trắng bệch, mẹ là mẹ của con, cho nên con mới bảo mẹ xin lỗi ngay bây giờ chứ không phải đợi ông nội tới xử lý. Triệu Lam nhìn anh, nước mắt bỗng rơi xuống. Mẹ nuôi con lớn từng này, con vì một người phụ nữ mà ép mẹ. Giọng Cố Mặc Đình rất thấp, mẹ cũng từng ép mẹ của Tần Giao như vậy. Triệu Lam không nói được gì. Anh quay sang mẹ tôi, cúi người, bác gái, cháu xin lỗi, mẹ tôi không đỡ anh. Cậu Cố, lời xin lỗi của cậu tôi nhận, nhưng những ấm ức con gái tôi đã chịu không thể xóa sạch chỉ bằng một lần cậu cúi người. Cố Mặc Đình đứng thẳng nhìn tôi không nói gì. Triệu Lam nghiến răng, cuối cùng ép ra một câu từ kẽ răng, xin lỗi. Tần Vi lập tức hỏi, bà nói với ai vậy? Mũi kêu còn to hơn bà. Lần này mợ tôi không ăn. Triệu Lam tức đến xanh mặt. Tôi nói, thôi bỏ đi, hôm nay nhà họ Tần khai công, không muốn nghe lời xui xẻo. Triệu Lam ngồi vào xe, đóng cửa vang trời. Cố Mặc Đình ở lại giúp bố tôi chuyển những cuốn sổ sách bị bày ra về văn phòng. Bố tôi nhìn anh. Cậu Cố không cần làm những việc này. Cố Mặc Đình nói, cháu muốn làm. Bố tôi nói, điều tốt đến muộn là thứ không đáng tiền nhất. Động tác trên tay Cố Mặc Đình khựng lại. Bố tôi lại nói, nhưng ít nhất còn hơn không đến. Cố Mặc Đình ngẩng đầu, cảm ơn bác. Bố tôi xua tay, đừng cảm ơn quá sớm. Giao Giao có cần cậu hay không? Nhà chúng tôi không gật đầu thay nó. Trước khi vụ án của Diệp Tuyết mở phiên tòa, cô ta xin gặp tôi. Tôi đã đi. Cách một lớp kính, cô ta gầy đến biến dạng, tóc cắt ngắn, trên mặt không còn vẻ yếu đuối ngày trước. Cô ta cầm điện thoại lên, câu đầu tiên là, cô thắng rồi. Tôi nói, tôi không tới nghe cô nhận thua. Cô ta cười, vậy cô tới làm gì? Xem tôi thảm hại sao? Tôi tới hỏi cô một câu, 3 năm trước tại sao cô không thông báo cho đội cứu hộ? Cô ta nhìn tôi rất lâu, bởi vì tôi ghen. Tôi nắm điện thoại, không nói gì. Cô ta nói, hôm đó vốn dĩ Mặc Đình đã hứa đi bệnh viện cùng tôi, nhưng nhà họ Cố quyên vật tư nên anh ấy tạm thời rời đi. Điện thoại gọi tới nói đội cứu hộ gặp nguy hiểm, phản ứng đầu tiên của tôi là nếu xảy ra chuyện, Mặc Đình sẽ càng bận, nhà họ Cố sẽ bị mắng. Tôi không muốn tên anh ấy gắn liền với thất bại. Tôi nói, vậy nên cô hy sinh người khác. Diệp Tuyết bỗng kích động, tôi không muốn họ chết, tôi chỉ muốn chờ một chút. Đợi cứu hộ thành công, Mặc Đình sẽ là người thừa kế nhà họ Cố làm việc thiện, tôi cũng có thể được khen theo anh ấy. Ai biết núi sẽ sập? Tôi nhìn cô ta, không phải cô không biết núi sẽ sập, trong điện thoại đã nói cho cô biết. Gương mặt cô ta méo đi. Tần Giao, cô đừng đứng trên cao nhìn tôi. Cô gả cho Cố Mặc Đình chẳng phải cũng để điều tra vụ án sao? Cô dám nói mình không lợi dụng anh ấy? Dám. Tôi nói, tôi chưa từng để người vô tội chết thay mình. Diệp Tuyết thở hổn hển, bỗng bật cười. Cô biết không, tôi hận nhất loại người như cô, rõ ràng cũng đau, cũng nghèo, cũng bị người ta dẫm đạp, nhưng nhất định phải giữ bộ dạng trong sạch. Tại sao bây giờ Mặc Đình nhìn cô? Vì cô thắng. Nếu ban đầu tôi thắng, anh ấy sẽ bảo vệ tôi cả đời. Trước khi đặt điện thoại xuống, tôi nói, vậy nên đến hôm nay cô vẫn không hiểu. Anh ấy bảo vệ cô là lỗi của anh ấy, cô hại người là tội của cô. Cô ta đập lên kính hét, Tần Giao, cô đừng đi. Cô nói với Cố Mặc Đình, năm đó tôi thật sự yêu anh ấy. Tôi dừng lại, cầm điện thoại lên lần nữa. Diệp Tuyết, đừng lấy tình yêu che sự xấu xa. Tình yêu không cứu được người chết, cũng không rửa sạch tay cô. Khi rời đi, tôi nhìn thấy Cố Mặc Đình ở cửa. Rõ ràng anh đã nghe những câu cuối. Cô ấy muốn gặp tôi không gặp. Tôi nói, chuyện của anh không cần nói với tôi. Anh đi theo tôi ra ngoài, ngày mở phiên tòa, tôi sẽ ra làm chứng. Đó là điều nên làm. Anh cười khổ. Bây giờ cô nói chuyện với tôi giống như nói với một người qua đường. Tôi dừng lại. Cố Mặc Đình, giữa chúng ta phức tạp hơn người qua đường, cũng xa lạ hơn vợ chồng. Ánh mắt anh chìm xuống. Ngày tòa mở phiên xét xử, người nhà họ Cố, nhà họ Tần và nhà họ Triệu đều tới. Triệu Minh đẩy trách nhiệm lên người Diệp Tuyết. Diệp Tuyết kéo Triệu Minh xuống nước. Triệu Lam ngồi ở hàng ghế dự thính, sắc mặt trắng bệch. Khi đến lượt Cố Mặc Đình làm chứng, anh nói rõ ràng chuyện cuộc điện thoại gọi tới tòa nhà nhỏ 3 năm trước. Diệp Tuyết giấu chứng cứ, Triệu Minh ém hồ sơ. Diệp Tuyết khóc trên ghế bị cáo. Anh Mặc Đình, anh thật sự muốn hủy hoại em sao? Cố Mặc Đình nhìn cô ta. Không phải anh hủy hoại em, là em hủy hoại người khác, cũng hủy hoại chính mình. Diệp Tuyết hét the thé. Vậy còn anh dám nói mình không sai sao? Khi Tần Giao bị bắt nạt, anh ở đâu? Phòng xử án im lặng. Cố Mặc Đình nắm mép bục nhân chứng, giọng vô cùng khàn. Tôi có lỗi,
tôi sẽ dùng quãng đời còn lại để bù đắp. Tôi ngồi ở hàng ghế dự thính, không ngẩng đầu. Ngày có phán quyết, trong nhóm gia đình nạn nhân vụ Tây Lĩnh có người nhắn tin cho tôi: "Cô Tần, cảm ơn cô. Cuối cùng chúng tôi cũng có thể cho người nhà một lời giải thích." Tôi nhìn dòng chữ đó, ngồi rất lâu. Mộ của Lục Hoài Xuyên nằm ở phía bắc thành phố. Tôi mang bản án đến thăm anh. Gió thổi mép giấy kêu xào xạc. Tôi đặt tấm thẻ đồng trước mộ. Hoài Xuyên, những kẻ đè ép các anh cuối cùng đã bị lật ra. Phía sau vang lên tiếng bước chân. Cố Mặc Đình đứng cách đó không xa, trong tay cầm một bó cúc trắng. "Tôi có thể thắp hương cho anh ấy không?" Tôi không từ chối. Anh đặt hoa xuống, cúi người rất lâu. "Anh Lục, tôi xin lỗi." Trên núi gió lớn, giọng anh bị thổi tan một nửa. Khi xuống núi, anh hỏi tôi: "Thỏa thuận ly hôn, cô chuẩn bị xong chưa?" Tôi nói: "Chuẩn bị xong rồi." Anh gật đầu. Tôi ký. Tôi nhìn anh kéo khóe môi nhưng không cười nổi. "Tôi nợ cô, không nên tiếp tục dùng hôn nhân trói cô lại." Tôi nói: "Cố Mặc Đình, anh thông minh hơn rồi." Anh nói: "Quá muộn." Tôi không an ủi anh. Ngày ly hôn, ông cụ Cố đích thân tới nhà họ Tần. Ông mang theo lễ xin lỗi của nhà họ Cố, cũng mang theo một bản hợp tác mới. Tần giao, ly hôn là chuyện của hai đứa, còn lễ bồi tội nhà họ Cố nợ nhà họ Tần là chuyện của nhà họ Cố. Cháu nhận những thứ này không phải để mua cháu quay đầu, mà để nhà họ Cố nhớ khoản nợ này. Bố tôi xem danh sách lễ vật, không lập tức nhận. "Ông Cố, đồ quá nặng." Ông cụ nói: "Không nặng. So với mạng người, thứ gì cũng nhẹ." Mẹ tôi thở dài: "Nhận đi, sau này Giao Giao còn phải sống, không thể luôn mang chuyện cũ trên lưng." Tôi ký thỏa thuận ly hôn. Khi Cố Mặc Đình ký tên, đầu bút dừng rất lâu trên giấy. Tần Vi đứng bên cạnh nhìn chằm chằm. "Cậu Cố, bút hết mực sao?" Anh nhìn cô ta một cái, thật sự bật cười. Khi ký xong, anh đẩy thỏa thuận cho tôi. "Tần Giao, chúc mừng cô." Tôi nói: "Cũng chúc mừng anh." "Chúc mừng tôi chuyện gì? Cuối cùng không cần tiếp tục giả mù." Anh cúi đầu một lúc lâu sau nói: "Đúng, Triệu Lam không tới. Nghe nói bà ta bị ông cụ Cố đưa ra ngoại ô tĩnh dưỡng, chuyện nhà họ Triệu vẫn tiếp tục bị điều tra. Phu nhân Hà vì vu cáo nhà máy nhà họ Tần nên bị Tôn thị cắt hợp tác, trong giới phu nhân không còn vẻ vang như trước." Ngày Diệp Tuyết kháng cáo thất bại, Cố Mặc Đình gửi cho tôi một tin nhắn: "Giữ nguyên phán quyết." Tôi trả lời 2 chữ: "Biết rồi." Anh không làm phiền tôi nữa. 1 năm sau, nhà máy nhà họ Tần mở rộng, Tôn thị và Cố thị đều trở thành đối tác lâu dài. Tôi không tiếp tục đảm nhiệm ghế giám sát của Cố thị mà đề cử dì Tần. Ông cụ Cố biết chuyện, cười nói: "Cháu đúng là biết đào góc tường nhà họ Cố." Dì Tần đứng bên cạnh tôi, hơi ngượng ngùng: "Ông cụ, tôi chỉ đổi chỗ làm việc thôi." Tôi nói: "Dì Tần giỏi giám sát người khác, thích hợp hơn tôi." Cố Mặc Đình cũng tới nghi thức khánh thành mở rộng. Anh đứng ngoài đám đông, không chen lên trước. Khi giải lụa đỏ cắt băng rơi xuống, công nhân vỗ tay, Tần Vi tung duy băng đầy trời. Mợ tôi vừa mắng cô ta vụng tay vụng chân vừa cười không khép miệng. Tổng giám đốc Tôn bưng tách trà bước tới bên cạnh tôi: "Cô Tần, sao hôm nay ở Giang Thành không ai dám nói nhà họ Tần dựa vào nhà họ Cố nữa?" Tôi nhìn tấm biển mới treo trước cửa nhà máy mới, dựa vào ai cũng không bằng dựa vào chính mình. Cố Mặc Đình nghe thấy, đứng cách mấy bước nhìn tôi. Sau khi nghi thức kết thúc, anh đưa cho tôi một chiếc hộp gỗ cũ. "Ông nội bảo tôi giao cho cô khoản bồi thường cuối cùng cho đội cứu hộ Tây Lĩnh. Nhà họ Cố đã bù đầy đủ, mỗi gia đình trong danh sách đều đã ký nhận." Tôi mở hộp, bên trong là một chồng biên nhận dày, còn có một lá thư của mẹ Lục Hoài Xuyên. Trong thư chỉ có mấy dòng: "Giao Giao, đừng tiếp tục mắc kẹt trong ngọn núi đó. Nếu Hoài Xuyên còn sống, nó cũng mong con bước về phía trước." Tôi khép thư lại, rất lâu không nói gì. Cố Mặc Đình nói: "Tần Giao, sau này tôi sẽ không cầu xin cô quay đầu nữa." Tôi ngẩng mắt nhìn anh đút tay vào túi áo khoác, như cuối cùng đã học được cách đứng ở vị trí mình nên đứng. Cố thị sẽ tiếp tục điều tra, những người còn lại của nhà họ Triệu, ai từng chạm vào thứ bẩn thì giao người đó ra. Mẹ tôi cũng đã ký văn kiện từ bỏ quyền quản lý Cố thị. Ông nội nói lời xin lỗi bà ấy nợ cô, cả đời này cũng không trả sạch. "Vậy không cần trả nữa." Tôi nói: "Chỉ cần đừng tiếp tục hại người." Anh gật đầu: "Được." Tần Vi thò đầu từ cửa nhà máy ra gọi: "Chị, chụp ảnh rồi, chị còn không tới, em sẽ đứng chính giữa." Tôi bước qua, bố tôi chống gậy đứng dưới tấm biển, mẹ tôi chỉnh cổ áo cho ông. Dì Tần bị công nhân đẩy lên hàng đầu, trên mặt vừa hoảng vừa vui. Tổng giám đốc Tôn chê ánh nắng chói mắt nhưng nhất định muốn giành ô che nắng trong tay Tần Vi. Tần Vi không chịu, hai người cãi nhau như học sinh tiểu học. Nhiếp ảnh ra gọi: "Mọi người nhìn sang đây." Trước khi màn chập được nhấn, Cố Mặc Đình đứng rất xa, khẽ gật đầu với tôi. Tôi cũng gật đầu một cái. Đó không phải tha thứ, cũng không phải bắt đầu lại, mà là sau khi bụi trần lắng xuống, dành cho quá khứ một tiếng đóng cửa đàng hoàng. Sau đó Diệp Tuyết viết mấy lá thư trong tủ, tất cả đều bị tôi trả lại nguyên vẹn. Triệu Minh và những người nhà họ Triệu có liên quan lần lượt bị kết án. Phu nhân Hà chuyển khỏi Giang Thành, Triệu Lam không xuất hiện trước mặt tôi nữa. Trước khi qua đời, ông cụ Cố giao phần sạch sẽ của Cố thị cho Cố Mặc Đình, đồng thời để lại một lá thư xin lỗi cho gia đình nạn nhân Tây Lĩnh. Mùa đông năm đó, tôi lại tới nghĩa trang phía bắc thành phố một lần. Tôi đặt mẫu sản phẩm đạt tiêu chuẩn đầu tiên của nhà máy mới trước mộ Lục Hoài Xuyên. "Anh nhìn xem, nhà họ Tần sống lại rồi." Gió thổi qua cành thông, hoa giấy khẽ rung. Tôi xoay người xuống núi, dưới chân núi đỗ xe của nhà họ Tần. Tần Vi nằm sấp bên cửa sổ vẫy tay với tôi.
Mẹ tôi chê cô ta để gió lạnh lùa vào nên giơ tay vỗ sau đầu. Bố tôi ngồi ở ghế phụ ôm bình giữ nhiệt trong lòng nói, hôm nay đã hầm canh, về nhà là có thể uống. Tôi mỉm cười bước tới. Trước đây tôi từng nghĩ sự thật là điểm cuối, sau này mới biết sự thật chỉ là chuyển tảng đá đè trên người ra. Con người vẫn phải đứng dậy ăn cơm, ngủ, kiếm tiền, sống những ngày tháng thật vang dội. Khi tuyết Giang Thành rơi xuống, đèn trong nhà máy mới của nhà họ Tần lần lượt sáng lên. Những người từng xem thường tôi cuối cùng chỉ có thể ngẩng đầu nhìn tấm biển do chính tay tôi treo lên. Tần Giao không phải bà của ai, không phải vật phụ thuộc của ai, là Tần Giao của nhà họ Tần. Trong cuộc sống hối hả này, đôi khi chúng ta mải mê chạy theo những mục tiêu xa xôi mà quên mất rằng thời gian của cha mẹ lại là một chiếc đồng hồ đếm ngược. Những giận hờn, trách móc rồi cũng sẽ qua đi, chỉ có tình thân là điều duy nhất ở lại. Đừng để lời yêu thương hay một lời xin lỗi trở thành điều muộn màng nhất chúng ta dành cho những người thân yêu. Nếu câu chuyện hôm nay chạm đến trái tim bạn, hãy dành một phút để gọi điện hoặc ôm lấy những người thân yêu của mình nhé. Và đừng quên nhấn thích, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để cùng mình lắng nghe những câu chuyện ấm áp tiếp theo. Cảm ơn bạn đã đồng hành, xin chào và hẹn gặp lại.